Một anh thanh tra trẻ luôn vượt nắng thắng mưa say sưa làm việc để bảo vệ chính nghĩa. Nếu đồng nghiệp của anh tự hào vì nhà có 35 con bò thì anh lại ngạo nghễ bởi khả năng săn bắt những tên trộm bò. Tiếng lành đồn xa tiếng tăm của anh thanh tra trẻ chẳng mấy mà đã bay tới tận thành phố Seoul xa xôi. Nhờ vào biệt danh hung thần của những tên tội phạm trộm bò mà anh đã được điều chuyển tới Seoul công tác. Thế nhưng tại Seoul đất chật người đông không chỉ có những tội danh ăn cắp vặt mà còn có những tên tội phạm danh ma xảo trá vô cùng. Khi phải đối mặt với vấn nạn tham nhũng tồn tại trong ngành, anh thanh tra lập tức nhận ra một cây làm chẳng nên non. Vậy nên anh đã quyết định bắt tay cùng những người có chung lý tưởng để lập nên một đội đặc nhiệm độc lạ Bình Dương. Liệu đội thanh tra ngầu như trái bầu này có thể đánh tan thù trong giặc ngoài để bảo vệ công lý? Liệu họ có thể xử lý gọn đám xã hội thâm không hay chỉ lông nhông khắp các nẻo đường? Một ngày như bao ngày bình thường khác, anh cảnh sát nọ đang vượt nắng thắng mưa say sưa làm việc thì bỗng nhận được tin động trời. Người anh vẫn luôn mang ơn nay đã bị xử lý một cách tàn nhẫn. Nhận được tin, anh lập tức ba chân bốn cẳng chạy tới hiện trường. Tới nơi đập vào mắt anh là sắc mặt xanh như tàu lá chuối của bà nạn nhân. Cảnh tượng đau thương đó đã khiến anh không thể kìm nén được cảm xúc trong lòng mình. Người đàn ông càng tức cái mình hơn khi anh biết hung thủ đã ra tay xử lý bạn anh vô cùng tàn bạo. Vốn dĩ cả nhóm cảnh sát này vô cùng thân thiết với nhà bà cụ. Vậy nên khi hay tin cậu bạn thân đã được đắp mộ cuộc tình, ai nấy đều vô cùng đau lòng. Trong khi điều tra vụ án, nam chính bỗng phát hiện ra một bí mật. Cách đây không lâu, một nhóm xã hội thâm đã lâu nhau tới đây kiếm chuyện. Nhận được tin tức chấn động, máu nóng trong người anh như sôi sục. Không cần nghĩ nhiều, 4 viên thanh tra trên tay không cầm vũ khí xông thẳng vào sào huyệt của lũ xã hội thâm, quánh chúng lên bờ xuống ruộng. Sau một hồi lâu cho bộ nhá của đám lâu la đi tập thể dục đến quên cả đường đi lối về, cuối cùng anh cũng đã bắt được tên cầm trùm. Ngay khi vừa mới bị bắt, hắn đã ngạo nghễ mà thừa nhận rằng chính hắn là chủ mưu đứng sau vụ án. Thế nhưng nhờ có sự chống lưng của giới cầm quyền cấp cao nên chẳng bao lâu sau hắn đã được thả tự do. Vì muốn báo thù cho bạn nên anh thanh tra quyết sẽ bắt được tên trùm xã hội thâm kia. Jong Han được mệnh danh là một viên thanh tra tài ba khi đã thành công tóm gọn 96 tên trộm bò cho người dân quanh khu phố. Cũng nhờ chiến công lẫy lừng đó mà anh đã được điều chuyển công tác tới thành phố Seoul để làm việc. Vào một ngày đẹp trời, Jong Han đã khăn gói quả mướp chuyển tới Seoul sinh sống và làm việc. Mặc dù xuất thân từ một vùng nông thôn chó ăn đá gà ăn sỏi nhưng đầu óc của Jong Han lại vô cùng đỉnh của chóp. Không những vậy, anh còn mang trong mình một tài năng điều tra nhạy bén hơn người. Vừa mới tới nơi, Jong Han đã được chuyển tới công tác tại đội thanh tra số 1. Thế nhưng đập vào mắt anh lại là cảnh tượng mọi người đều vô cùng rảnh rỗi sinh nông nỗi. Lúc này đội trưởng vẫn đang say sưa trong giấc mơ trưa trên bàn làm việc mà không biết Jong Han đã tới từ bao giờ. Mãi cho tới khi Jong Han lên tiếng chào hỏi, ông mới chợt bừng tỉnh từ cơn mơ. Vừa mới gặp mặt, ông đã liên tục ca ngợi thành tích bắt trộm bò nổi tiếng của Jong Han. Anh cũng vui vẻ mà khoe mẽ tài năng bắt trộm thiên bẩm của mình. Thấy Jong Han cứ mãi ăn mày quá khứ, đội trưởng liền rủ anh đi nâng chén tiêu sầu. Tại quán rượu, đội trưởng thắc mắc liệu Jong Han có biết lý do bản thân được chuyển tới Seoul làm việc. Jong Han đơn giản nghĩ rằng bản thân được chuyển tới đây vì những thành viên cũ đã xin nghỉ việc hết sạch sành xanh. Không biết họ đã bị đối xử tệ bạc đến mức nào mới phải xin nghỉ việc như vậy. Thế nhưng đội trưởng lại thản nhiên nói rằng ông chỉ yêu cầu họ truy bắt vài tên côn đồ mà thôi. Mặc dù là cảnh sát nhưng họ cảm thấy điều đó quá chi là mệt mỏi nên đã rủ nhau nghỉ việc. Lúc này trong đầu Jong Han bỗng xuất hiện 1000 câu hỏi. Vì sao? Truy bắt tội phạm không phải nhiệm vụ của mỗi người cảnh sát hay sao? Nguyên nhân gì đã khiến những vị cảnh sát đó phải nhức cái đầu tới vậy? Nghe vậy, đội trưởng thản nhiên mà trả lời rằng rất nhanh thôi Jong Han sẽ biết lý do nên anh không cần phải thắc mắc quá nhiều. Khi cả hai quay về đồn cảnh sát thì cũng là lúc các thành viên khác đi làm nhiệm vụ trở về. Vừa nhìn thấy Jong Han, một thành viên trong đội đã cười nhạo anh vì anh đến từ tỉnh lẻ. Thế nhưng Jong Han đã bỏ ngoài tai tất cả để tập trung vào công việc của mình. Đúng lúc này một gia đình nọ hớt ha hớt hải chạy tới đồn cảnh sát báo án. Người bị đám đầu gấu đầu mèo trong khu phố bón hành ngập miệng là một ông chủ tiệm vải. Nhìn những vết thương chằng chịt trên mặt nạn nhân, đội trưởng đã đoán được sự tình. Có phải dùng đầu gối để suy nghĩ thì ông cũng biết đây là việc tốt do đám đàn em của Lee Jung Jae. Nghe thấy vậy, Jong Han lập tức lên đường tìm đám xã hội thâm kia tính sổ. Nhưng còn chưa kịp bước chân ra khỏi cửa, Jong Han đã vội vàng quay lại. Bởi lẽ anh ở nhà quê mới lên nên đâu có biết bọn chúng đóng đô ở đâu. Đội trưởng nhắc nhở Jong Han rằng đám xã hội thâm này có thói quen tụ tập thành đàn với nhau. Nếu vô tình tìm thấy chúng thì anh có thể sẽ phải đối đầu với trận chiến 1 chọi 30. Mặc cho đội trưởng không ngừng đe dọa, Jong Han vẫn không hề sợ hãi. Bởi lẽ từ ngoài vào trong, già trẻ gái trai, anh đây chưa bao giờ ngán một ai. Năm xưa cả một trường học anh còn chấp được nên 30 tên xã hội thâm có là cái gì. Sau đó Jong Han ngạo nghễ bước tới quán ăn nơi đám xã hội thâm đang nhậu nhẹt chè chén. Vừa thấy Jong Han ló mặt tới quán ăn, tên cầm đầu liền tự xưng mình chính là cái chân phải đắc lực của Lee Jung Jae. Thế nhưng Jong Han méo thèm quan tâm hắn là cái thá gì. Chỉ thấy anh thản nhiên ném còng số 8 xuống đất rồi bảo hắn hãy tự còng tay mình lại nếu không muốn nếm thử trái đắng cuộc đời. Thấy Jong Han tự tin như vậy, tên đại ca lập tức bật cười như đời ươi ăn phải bà. Sau đó hắn lập tức cử đàn em quánh Jong Han lên bờ xuống ruộng. Nghe thấy vậy, Jong Han lập tức kêu chúng dừng lại ngay. Nếu tên cầm đầu không chịu đeo còng tay thì Jong Han sẽ thả đám rắn trên tay xuống đất. Vì để bọn xã hội thâm này phải kính nể mình thêm vài phần, Jong Han đã đích thân đi mua loại vũ khí thượng hạng này. Thế nhưng đám xã hội thâm vẫn bỏ ngoài tai bởi chúng đâu có tin lời Jong Han nói. Mãi cho tới khi anh trực tiếp mở bao bố ra rồi thả một con rắn xuống đất chúng mới sợ mất mật. Cả đám sợ hãi không một ai dám nhúc nhích.
Hết cách tên cầm đầu đành để đàn em còng tay mình lại theo mệnh lệnh của Jong Han. Vì không muốn bị một con rắn tiễn đi chầu Diêm Vương, hắn chỉ còn cách đi theo Jong Han. Nhân lúc đưa tên cầm đầu rời khỏi đó, Jong Han đã cố tình thả tay làm đám rắn rơi ngay ra ngoài. Một đàn rắn ngang nhiên bò khắp sàn khiến cả đám bỗng gào cha khóc mẹ trong sợ hãi. Nhìn cả đám xã hội thâm lom rom không dám nhúc nhích, Jong Han chỉ biết bật cười. Đứng đầu sở cảnh sát nơi Jong Han đang làm việc chính là sở trưởng. Kể từ khi nhậm chức, ông ta đã ngang nhiên nhận hối lộ của đám người Lee Jung-jae. Lúc này Lee Jung-jae đang lên kế hoạch tranh cử vị trí quan trọng trong quốc hội. Một khi đắc cử thì địa vị của Lee Jung-jae sẽ vững chắc hơn bao giờ hết. Thế nhưng nếu hắn đắc cử thì cuộc sống khốn khổ của người dân thành phố Seoul sẽ khốn đốn hơn biết bao nhiêu. Lúc này Jong Han đang say sưa miệt mài thẩm vấn kẻ cầm đầu. Thế nhưng thay vì phủ nhận thì hắn lại tự tin khẳng định rằng chính mình đã bón hành cho ông chủ tiệm vải. Hắn bắt buộc phải làm vậy vì ông chủ đã không chịu nộp phí bảo kê. Jong Han thắc mắc lẽ nào khu chợ đó thuộc sở hữu của tên cầm đầu mà hắn lại có quyền thu phí bảo kê. Ai mà có ngờ hắn lại kiêu ngạo mà khẳng định rằng chỉ cần hắn phun nước bọt ở nơi nào thì nơi đó sẽ trở thành địa bàn của hắn. Nghe đến đây, Jong Han liền phun nước bọt vào tay mình rồi trực tiếp vỗ lên đầu hắn. Lẽ nào Jong Han chỉ cần làm vậy thì cái đầu đất kia sẽ thuộc về anh? Hành động ngang nhiên của Jong Han làm cho tên cầm đầu tức muốn phát điên. Bởi vì không thể chấp nhận được hành động của mấy tên xã hội thâm nên Jong Han không ngừng chửi bới. Thấy tình hình có vẻ khá căng, đồng nghiệp đã chạy tới nhắc nhở Jong Han không được nặng lời với người dân. Thế nhưng trong mắt Jong Han, tên xã hội thâm này là một kẻ khốn nạn chứ không phải là một người dân bình thường. Đúng lúc này, sở trưởng bỗng từ đâu xuất hiện thù lù một đống. Ông ta yêu cầu anh thả tên xã hội thâm ngay lập tức rồi giải thích rằng đó chỉ là hàng xóm gây gổ với nhau thôi. Nghe sở trưởng nói vậy, Jong Han cảm thấy rất nực cười. Rõ ràng tên này là côn đồ, hắn đã thừa nhận hành vi của mình mà sở trưởng vẫn bỏ qua một cách vô lý như vậy. Điều đó khiến Jong Han giận dữ, không đồng ý với việc mở còng tay. Đội trưởng thấy anh làm loạn thì lập tức kéo anh ra ngoài, nhưng Jong Han vẫn cố tình chống trả. Cuối cùng anh vẫn không thể làm gì ngoài việc đứng nhìn tên xã hội thâm được thả ra. Sau đó Jong Han đã trò chuyện với đội trưởng một hồi lâu. Bây giờ anh mới hiểu vì sao ông lại nói rằng việc bắt côn đồ là vô cùng khó khăn ở Seoul. Jong Han không thể chấp nhận mà liên tục nói ra nỗi lòng. Nếu cứ tiếp tục bỏ qua cho bọn côn đồ làm hại người dân thì anh làm cảnh sát còn ý nghĩa gì nữa. Đội trưởng biết Jong Han rất bất mãn khi nhìn thấy hiện thực ở Seoul nên đã đưa anh đến tiệm may đồ. Jong Han hỏi có phải ông muốn giữ anh ở lại đội nên mới đối xử tốt với anh không? Đội trưởng phủ nhận, nói là do ông dư tiền mà thôi. Ở bên này đang diễn ra một cuộc chiến rất quyết liệt giữa thanh tra và vài tên côn đồ. Một mình anh ấy chống lại mấy tên, nhưng được một lúc thì anh chàng thanh tra kia kiệt sức nằm trên đất bị đám côn đồ quánh đập không ngừng. Đợi đến khi anh không còn di chuyển nữa, bọn chúng tưởng anh ngỏm củ tỏi rồi nên mới rời khỏi đó. Nào ngờ anh lại đứng lên một lần nữa rồi dùng đá tấn công bọn chúng. Sau đó anh đã dùng tuyệt chiêu của mình cắn vào tay tên đầu chọc cho đến khi nào chúng đồng ý về đồn thì anh mới thả ra. Anh thanh tra này tên là Sang Sun, một viên cảnh sát có tiếng tại khu vực. Vì bọn côn đồ đã tấn công trẻ ăn xin trong khu vực, khi bọn trẻ không xin được tiền nên anh mới đánh nhau với bọn chúng. Đội trưởng của Sang Sun lập tức năn nỉ anh đừng động đến người của Lee Jung-jae nữa. Đội trưởng đem vợ con mình ra để thuyết phục Sang Sun. Nếu chuyện này lan truyền đến tai Lee Jung-jae thì anh ấy sẽ mất việc. Sang Sun không còn cách nào khác đành quỳ một chân xuống, nhưng mắt vẫn không nhìn về bọn côn đồ. Tên đầu chọc vẫn chưa thấy thỏa mãn nên yêu cầu Sang Sun phải quỳ 2 chân. Anh không chịu nổi nữa nên lập tức đứng dậy tung cước về phía bọn chúng rồi xin lỗi đội trưởng. Sau đó anh rời đi khỏi sở dưới sự chứng kiến của Jong Han. Jong Han cảm thấy Sang Sun đúng là kiểu người mình thích nên lập tức hỏi đội trưởng về thông tin của thanh tra này. Thì ra Sang Sun được mệnh danh là chó điên của đồn cảnh sát vì anh ấy là người gặp côn đồ sẽ cắn mãi không buông. Hôm sau khi đến sở cảnh sát làm việc thì Jong Han mới hay tin tiệm bán rắn hôm trước đã bị bọn xã hội thâm đập phá không tha. Anh cảm thấy có lỗi nên lập tức 3 chân 4 cẳng chạy đến đó để kiểm tra tình hình. Khi đến nơi, Jong Han thấy bên trong tiệm rất lộn xộn, còn ông chủ thì sợ hãi không dám bán một thứ gì cho anh nữa. Anh tò mò đi hỏi xung quanh thì mọi người đều có cùng một câu trả lời rằng đó là do bọn côn đồ làm. Họ nghĩ người cảnh sát hôm qua đã thả rắn là đồng phạm với xã hội thâm nên đã buông lời chỉ trích thậm tệ. Jong Han chỉ muốn ăn một bát mì, nhưng khi bà chủ ở đó biết anh là cảnh sát thì thái độ rất không chào đón. Jong Han thấy thế thì không dám tiếp tục ở đó nữa nên anh đành phải ôm bụng đói rời đi. Một thanh niên đứng cách đó không xa đã chứng kiến tất cả. Anh ấy chạy đến bên cạnh Jong Han rồi nói nếu anh đói thì có thể đến cửa hàng bánh gạo. Khi vào trong, Jong Han đã gặp được bà của anh thanh niên. Bà ấy mời anh một đĩa bánh gạo và hỏi về việc thả rắn hôm trước. Khi Jong Han khẳng định anh làm việc đó là vì muốn cho bọn xã hội thâm một bài học thì bà cụ liền tin lời anh nói. Bà ấy cũng là người duy nhất tin Jong Han là cảnh sát thật sự chứ không phải kẻ thông đồng với bọn xã hội thâm. Phía bên kia có một anh chàng là nhân viên của một cửa hàng gạo. Vì thích thầm cô gái bán rau từ lâu rồi nên hôm nay anh quyết định sẽ rủ cô ấy đi chơi. Nào ngờ sau đó hai người lại gặp ngay đám côn đồ của khu phố. Chúng không những đòi tiền bảo kê mà còn nói nhiều lời trêu ghẹo cô gái. Anh nhân viên thấy bất bình thay cô gái mình thích nên lập tức chiến đấu với bọn chúng. Cùng với cơ bắp cuồn cuộn cùng sức mạnh đáng ngạc nhiên của anh, rất nhanh đã xử lý được tất cả bọn gây rối. Jong Han sau khi rời khỏi cửa hàng bánh gạo thì đã thấy cảnh tượng này. Anh cùng với mọi người ở đó tỏ ra vô cùng thán phục trước sự dũng cảm và sức mạnh khổng lồ của anh chàng bán gạo. Lúc này sở cảnh sát đang bàn luận với nhau về một phi vụ gì đấy.
Sau đó đội trưởng đội 2 đã giao nhiệm vụ cho Jong-han sắp xếp hồ sơ để anh phải ở sở đến tối mà không thể phát hiện ra bí mật của họ. Còn đội trưởng của Jong-han thì đã bị sở trưởng ra lệnh đi giao văn kiện giúp ông ấy. Đội trưởng cảm thấy chuyện này có vấn đề nên lập tức bảo Jong-han ra ngoài nói chuyện. Ông nói việc bí mật hành động ở sở không phải là lần đầu vì ông cũng đã từng bị họ bỏ lại như thế này. Chuyện này khiến Jong-han thắc mắc không biết vì sao lại như vậy. Dù đội trưởng chỉ có một mình trong việc chống lại bọn tội phạm nhưng ông ấy vẫn tiếp tục chiến đấu. Đội trưởng nói trong thế giới này không thiếu người như ông ấy. Dù không có ai đứng về phía người dân thì ông ấy vẫn quyết định chống lại bọn xã hội thâm. Jong-han quay lại sở thì phát hiện ra Sang-sun đang ngủ trong tủ. Có vẻ như anh ấy cũng là một trong những người bị bỏ lại. Tối đến mọi người trong sở bắt đầu ra về, chỉ có Jong-han là ở lại làm việc. Khi người đồng nghiệp cuối cùng đến chào anh thì anh đã tra hỏi anh ấy và phát hiện ra điểm mấu chốt của sự việc. Thế là Jong-han đã lén theo dõi anh đồng nghiệp thì phát hiện anh ấy không hề đến phòng tắm như lời đã nói. Sau đó Jong-han tóm lấy anh đồng nghiệp đưa vào bồn cầu để đe dọa. Tại đây anh ấy đã nói ra manh mối về phi vụ bí mật của mọi người. Nhờ vậy mà Jong-han đã tìm được địa điểm giao dịch. Anh quyết định không đi một mình mà rủ Sang-sun theo cùng. Hai người vừa đến địa điểm thì đã nhìn thấy bọn buôn lậu. Điều bất ngờ hơn là cảnh sát đang tập hợp bên trong để nhận tiền hối lộ cho việc làm lơ bọn chúng nhập hàng Mỹ về bán. Tuy nhiên giao dịch vừa mới diễn ra được một lúc thì đã có tiếng súng vang lên. Xuất hiện trước mắt mọi người chính là Sang-sun và Jong-han. Hai người bắt một trong những tên tội phạm thuộc phe chúng để đe dọa. Đồng nghiệp vô cùng bất ngờ khi Jong-han lại phát hiện ra phi vụ này dù mọi người đã giấu rất kỹ. Anh bắt đầu uy hiếp bọn họ trả lại số hàng và ngừng giao dịch ngay lập tức, nếu không anh sẽ nổ súng. Dù đồng nghiệp ra sức năn nỉ Jong-han dừng lại nhưng cái tính chính nghĩa của anh không cho phép anh làm vậy. Nào ngờ sau đó anh lại bị tấn công từ phía sau mà người tấn công anh lại là Sang-sun. Sau đó Sang-sun nói mình muốn tham gia với bọn họ nhưng đã bị thủ lĩnh bọn buôn lậu đánh ngất xỉu. Thì ra tên đó nhận ra anh là người mấy năm trước từng xử lý đàn em của bọn chúng. Hai người sau đó đã bị vứt ra ngoài đường một cách vô tình. Sau khi tỉnh dậy thì Jong-han lập tức thắc mắc không biết ai là người đã đánh mình. Sang-sun nghe xong thì thản nhiên thừa nhận đó là do mình làm. Thì ra đêm qua có một người nước ngoài trong nhóm buôn lậu chĩa súng thẳng về phía Jong-han. Đó là lý do vì sao Sang-sun đánh Jong-han ngất để bảo toàn tính mạng cho anh. Jong-han cảm ơn Sang-sun rồi quyết tâm sẽ trả thù bọn buôn lậu kia. Sáng sớm hôm sau người ở sở tưởng mọi chuyện đã qua nên khi nhìn thấy Sang-sun và Jong-han xuất hiện thì cười nhạo. Jong-han lập tức chỉ trích bọn họ là những người không biết xấu hổ. Dù ngồi ở vị trí cảnh sát nhưng lại nhận tiền hối lộ làm dân chúng khổ sở. Sau đó anh còn khẳng định với bọn họ rằng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Vừa nói xong Sang-sun và Jong-han đã cùng nhau đến nhà tắm hơi. Lần hành động này đã khiến cho mối quan hệ của cả hai có một bước tiến mới. Nhà kho hiện tại đã trở thành nơi phát hàng Mỹ miễn phí. Sang-sun và Jong-han là hai người thực hiện chuyện đó. Cả hai cười thỏa mãn khi tưởng tượng đến khuôn mặt tức giận của bọn buôn lậu kia. Thì ra tối đêm qua cả hai đã quay lại nhà kho để đánh bại toàn bộ bọn giữ cửa. Sau đó hai người vẽ biển hiệu miễn phí để tung toàn bộ hàng lậu ra ngoài. Việc này giúp người dân có lương thực mà không cần phải tốn một xu nào. Sở trường quay về hay tin tức thì vô cùng tức giận khi người của sở đã khiến nhà kho của đàn em Lee Jung-jae tổn thất một khoản lớn. Ông ta tẩn từng người một trong sự giận dữ đến cùng cực. Đến khi Sang-sun và Jong-han xuất hiện thì sở trường lập tức đổ tội cho họ. Sang-sun tự tin khẳng định chuyện mình làm là đúng vậy nên cả sở nên cảm ơn hai người vì đã không báo với quân đội Mỹ. Việc này không chỉ giúp phía cảnh sát tránh rắc rối mà còn khiến người dân có lương thực miễn phí. Lee Jung-jae bên này đã biết dạo gần cái tên Jong-han là người gây rối với đàn em của mình. Từ vụ thả rắn đến nhà kho đều do một tay Jong-han sắp đặt. Thế là anh ta đã ra lệnh cho đàn em xử lý mọi chuyện trong thời gian nhanh nhất. Đêm đó Jong-han vừa ra khỏi đồn cảnh sát thì đã bị tập kích. Ban đầu chỉ có 3 tên nên anh dễ dàng xử lý được bọn chúng. Tuy nhiên sau đó số người bâu đến chỗ này ngày càng nhiều hơn. Thấy khả năng không đủ để đánh bại bọn chúng nên Jong-han chọn cách 36 kế chuồn là thượng sách. Anh đến một tiệm sách thì gặp một anh chàng sinh viên và cô chủ tên là Hye-ju. Thấy bọn côn đồ đã truy đuổi đến nơi, Jong-han vội vàng cầu xin Hye-ju cho mình trốn trong giây lát. Thấy anh lấy ra thẻ cảnh sát rồi khẩn cầu chân thành cô đã để anh trốn dưới tầng hầm của tiệm. Bọn chúng lao vào kiểm soát nhưng không thấy ai nên đã rời đi khỏi đó. Sau khi tất cả đã rời khỏi tiệm sách, Hye-ju mở cửa tầng hầm để Jong-han ra ngoài. Anh thấy tiệm của cô đã bị đám côn đồ kia làm lộn xộn nên vội vàng giúp cô sắp xếp lại sách. Thế rồi anh cũng giải thích rằng thường ngày mình đánh nhau rất giỏi. Vì hôm nay chúng nó có đến 17 tên nên anh mới phải tìm chỗ trốn. Hye-ju nghe anh này có vẻ thích bốc phét nên cô không tin lắm. Anh còn khoe với cô chuyện mình từng thả 30 con rắn trước mặt đám xã hội thâm. Hye-ju khá bất ngờ khi biết người thả rắn đó lại chính là anh chàng ngu ngơ này. Hai người đang trò chuyện thì Hye-ju phát hiện vết thương trên trán của Jong-han. Thấy vậy cô vội vàng lấy khăn tay lau vết thương cho anh. Hành động dịu dàng của Hye-ju đã làm cho Jong-han có phần rung động. Tình yêu giữa hai người họ đã chớm nở từ khoảnh khắc này. Sau khi Jong-han về nhà, đội trưởng của anh đã ghé qua hỏi thăm. Sau khi hay tin anh bị bọn côn đồ đuổi đánh một trận, ông không khỏi lo lắng. Jong-han hỏi ông ấy lo lắng cho anh nên mới tìm đến đây đúng không? Đội trưởng lập tức phủ nhận nhưng Jong-han hoàn toàn hiểu được tấm lòng của đội trưởng. Hôm sau đội trưởng nghĩ sau này họ cần phải đi theo nhóm để tránh tình trạng bị đuổi đánh như Jong-han đêm qua. Đúng lúc này thì Jong-han đã nhận ra vấn đề quan trọng nhất của đội bọn họ. Đội của anh đang thiếu người một cách trầm trọng. Một mình anh không thể làm quá nhiều việc.
Anh không có ba đầu sáu tay để vừa điều tra vừa đi tìm manh mối được. Sau đó anh đã nghĩ ra ứng cử viên đầu tiên để chiêu mộ về đội. Người đó không ai khác mà chính là anh chàng cảnh sát Sang Sun. Nói dứt lời, Jong Han lập tức chạy tới bên tủ để đồ. Quả nhiên khi mở cửa ra thì Jong Han liền nhìn thấy Sang Sun đang đọc tài liệu vụ án. Sau đó hai người đã kéo nhau ra ngoài tâm sự dày tâm sự mỏng. Tại đây Jong Han đã dùng hết lý lẽ của mình để thuyết phục Sang Sun. Thay vì cứ trốn trong tủ một mình điều tra ở đội 2 thì anh chàng hãy tham gia vào đội 1 của anh để họ có thể làm việc cùng nhau. Bởi các cụ đã có câu một cây làm chẳng nên non, ba cây trụm lại nên hòn núi cao cơ mà. Sang Sun không mất quá nhiều thời gian để suy nghĩ đã đồng ý với đề nghị của Jong Han. Cả hai thống nhất xong thì cùng nhau đi tìm ứng cử viên tiếp theo. Người mà Jong Han nghĩ đến chính là anh nhân viên cửa hàng gạo hôm trước. Sau khi thấy anh ấy một mình đánh bay bọn côn đồ, Jong Han lập tức suy nghĩ, nếu trong đội có một người cơ bắp cuồn cuộn như vậy thì bọn họ sẽ dễ dàng tẩn bọn người của Lee Jung Jae. Khi hai người họ đến hỏi ý kiến anh nhân viên thì đã bị anh ấy hiểu lầm là côn đồ. Jong Han vội vàng lấy thẻ cảnh sát của mình ra để chứng minh thân phận. Tuy nhiên anh nhân viên vẫn từ chối vì cho rằng cảnh sát lúc bấy giờ toàn là lũ tham quan nhận hối lộ của bọn côn đồ để ép dân lành. Thế nên anh ấy không có lý do gì để gia nhập vào sở cảnh sát. Đến khi Jong Han tiết lộ mình là người đã thả rắn vào bọn côn đồ kia thì anh nhân viên mới thay đổi suy nghĩ. Lúc này anh chàng mới đồng ý đi theo Jong Han. Anh nhân viên giới thiệu mình tên là Gyeong Hwan. Dù chỉ là người làm trong một cửa hàng nhỏ nhưng anh đã tốt nghiệp trung học và đang chuẩn bị thi vào đại học. Vậy thì chỉ cần vượt qua kỳ ứng tuyển đặc biệt của sở cảnh sát thì Gyeong Hwan hoàn toàn có thể gia nhập vào đội 1. Bên này anh sinh viên hôm trước Jong Han gặp ở tiệm sách cũng là một người có ước mơ làm cảnh sát. Thế nhưng ước mơ của anh lại không được gia đình nhiệt tình ủng hộ. Hôm nay là ngày anh sẽ kết thúc ước mơ của mình để làm việc ở nơi bố mẹ anh đã chuẩn bị sẵn. Thế nhưng mọi chuyện lại diễn ra cứ như đạo diễn đã sắp đặt sẵn. Anh thẳng tay ném bay huy hiệu cảnh sát đi nhưng mãi mà nó vẫn không bay ra ngoài. Lần này anh sinh viên đã đưa ra quyết định của riêng mình. Anh nghĩ đây chính là định mệnh của ông đạo diễn. Ông ta muốn anh làm cảnh sát nên anh nhanh chóng chạy đến trường ứng tuyển. Khi tuyển sinh sẽ bao gồm 2 bài kiểm tra, một là trí não còn 2 là sức mạnh. Chỉ cần đạt điểm tuyệt đối ở một mảng thì ứng viên hoàn toàn có thể đỗ kỳ thi này. Với lý lịch tốt nghiệp ở đại học danh tiếng và bài thi toàn điểm A, anh sinh viên đã thành công vượt qua bài kiểm tra. Thế nhưng Gyeong Hwan cũng không phải dạng vừa đâu đậu vừa giang. Ở bài kiểm tra thể chất anh đã hạ gục được toàn bộ đối thủ. Nhờ vào việc đạt điểm tuyệt đối nên Gyeong Hwan cũng đỗ vào sở cảnh sát. Jong Han đã đến buổi tuyển sinh cổ vũ tinh thần cho Gyeong Hwan. Sau đó ba người đã cùng nhau đi uống vài ly chúc mừng thành tích của anh chàng Gyeong Hwan. Tại đây cả ba tám chuyện trên trời dưới đất không biết mệt mỏi. Đang ăn uống no say thì Jong Han nhìn thấy một cặp đôi thân mật. Anh nghĩ đến Hye Ju nên sau đó đã chạy đến tiệm sách để tìm cô ấy. Anh ngại ngùng nói với cô rằng mình muốn mời cô đi xem phim để trả ơn cô về việc đã giúp anh trốn thoát khỏi bọn côn đồ. Nghe vậy Hye Ju vui vẻ đồng ý với đề nghị của Jong Han. Rồi cả hai vui vẻ thảo luận với nhau về bộ phim họ sắp đi xem. Hôm sau Jong Han đã đưa Sang Sun và Gyeong Hwan đến để giới thiệu với đội trưởng về 2 thành viên mới. Ông ấy rất hài lòng với đội hình này rồi còn so sánh họ với Tam Quốc diễn nghĩa. Jong Han là Lưu Bị, Sang Sun là Quang Công còn Gyeong Hwan là Trương Phi. Đúng lúc đó thì sở trưởng đi tới giới thiệu với mọi người thành viên mới được tuyển chọn từ trường đại học danh giá. Người xuất hiện không ai khác mà chính là anh chàng sinh viên kia. Anh ấy tự giới thiệu mình tên là Ho Jong và sẽ là thành viên mới của đội 2. Đột nhiên lúc này có người đi tới báo với cả sở rằng cảnh sát đi tuần vừa mới phát hiện một người Mỹ vận chuyển thuốc nổ. Vì không có ai phiên dịch nên họ đang gặp vấn đề trong việc thẩm vấn. Sở trưởng vội vàng hỏi Ho Jong có biết tiếng Anh không. Anh lập tức bảo rằng mình có thể giao tiếp một chút. Thế là sở trưởng đã ra lệnh cho anh ấy và đội 2 đi thẩm vấn, còn đội 1 thì sở trưởng lại bắt đi làm công ích. Trong lúc tra hỏi, người Mỹ bảo rằng mình sẽ khai ra mọi chuyện nếu phía cảnh sát đồng ý cho anh ta hút một điếu thuốc. Nghe vậy phía cảnh sát đã nhận nhượng lấy thuốc lá và bật lửa ra cho anh ta. Nào ngờ sau đó anh ta lại nhân lúc sơ hở cướp bật lửa rồi lấy một thanh thuốc nổ dọa mọi người rằng sẽ đốt nó. Điều bất ngờ ở đây là anh ta vì bị kích thích nên đã làm thật. Mọi người thấy thuốc nổ bị đốt cháy thì chạy tán loạn khỏi đó ngay lập tức, còn Ho Jong thì nhào vào giành giật thuốc nổ với tên người Mỹ. Mọi người nhìn thấy Ho Jong cầm thuốc nổ thì cúi xuống, còn Ho Jong thì ném nó ra ngoài cửa sổ. Xui xẻo thay cho anh ấy khi thuốc nổ lại rơi trúng xe của sở trưởng. Một giây sau đó chiếc xe đã nổ tung xác pháo không còn lại gì. Sau khi mọi người hoàn thành việc trở về sở mới phát hiện vụ nổ của Ho Jong. Vì sự việc này mà Ho Jong bị mắng cho không kịp vuốt mặt. Sau đó đội trưởng còn tức giận đuổi anh xôi xéo ra khỏi sở. Ngay trong ngày đầu tiên đi làm đã gặp thất bại tràn trề nên Ho Jong đã đi uống rượu để giải sầu. Chuyện này đã tình cờ được Jong Han nhìn thấy khi anh cũng đi nâng chén tiêu sầu. Hôm sau một nhóm lính Mỹ kéo nhau tới nhà hàng mua vui. Vì trong đó có thành viên là người Hàn nên bọn lính Mỹ đã bắt đầu chế nhạo. Người lính Hàn không nổi giận mà chỉ muốn anh ta ngừng chế nhạo mình trước khi quá muộn. Thế nhưng người lính Mỹ lại liên tục kiêu ngạo cho rằng anh ta là nhất. Thế là một trận chiến giữa những người lính đã xảy ra. Chuyện này đã nhanh chóng lan truyền tới tai của cảnh sát. Đối với những việc mang tính chất nghiêm trọng như vậy, đội 2 sẽ tỏ ra không quan tâm để đội 1 tự mình giải quyết. Jong Han vui vẻ nhận nhiệm vụ nhưng họ có một vấn đề nan giải rằng ai sẽ là người phiên dịch. Trong lúc nói chuyện, Jong Han lập tức nghĩ đến Ho Jong. Vì hôm qua đã gây chuyện nên Ho Jong đã gặp tình trạng ma cũ bắt nạt ma mới.
Jong Han đề nghị để Ho Jong đi cùng thì người thường chế nhạo anh không đồng ý, bảo Ho Jong phải ở lại đánh giày cho đội 2. Jong Han không hề khách sáo, cầm giày lên ném thẳng vào mặt anh ta làm Sang Sun cười không ngừng. Sau đó đội 1 đã dẫn Ho Jong rời khỏi cái nơi đầy phiền não đó để đi giải quyết vụ quánh nhau. Đến nơi vì bọn lính bên trong có súng nên đội 1 không dám hành động vội vã. Sau một hồi lâu suy nghĩ, cuối cùng Ho Jong đã nghĩ ra một cách. Anh chủ động nói với Jong Han rằng mình đã từng đọc được một vụ đấu súng. Điều đầu tiên cần làm là phải thay đổi được chủ đề bên trong trước. Jong Han không nghi ngờ ý định của Ho Jong mà đồng ý thực hiện theo kế hoạch của anh. Sau đó Ho Jong và Gyeong Hwan đã cải trang thành đầu bếp đi vào trong rồi thay trọng tâm câu chuyện thành nếm thử đồ ăn. Đến khi bọn lính Mỹ sơ hở thì Gyeong Hwan đã đẩy xe đồ ăn thẳng vào người bọn chúng. Đội 1 nhìn thấy tín hiệu thì lập tức lao ra chiến đấu. Hai bên quánh nhau rất quyết liệt, chỉ có Ho Jong là sống chớt giữ lấy súng của tên người Mỹ kia để đảm bảo an toàn cho mọi người. Sau đó nhờ sự nhanh nhẹn của mình, người lính Mỹ đã lấy được khẩu súng. Sau khi có được khẩu súng trong tay, anh ta chĩa nó về phía lính Mỹ rồi ép buộc hắn phải đầu hàng. Cũng may mà quân sự Mỹ đã kịp thời xuất hiện ngăn vụ ẩu đả này lại. Họ nhanh chóng vào trong bắt toàn bộ những người làm loạn lại. Sau khi giải quyết xong mọi chuyện, người lính Hàn đã gửi lời cảm ơn đến Ho Jong. Jong Han thấy lần hành động này Ho Jong rất được việc nên đã chiêu mộ anh ấy về đội 1. Thấy Sang Sun nghi ngờ về khả năng của người mới nên Jong Han đã giải thích rằng đội của họ nếu muốn thành công như Tam Quốc diễn nghĩa thì cần phải có một bộ não như Gia Cát Lượng, và người đó chính là Ho Jong. Kể từ đó đội hình hoàn hảo cho một đội thanh tra tài giỏi đã được tập hợp. Hôm sau Jong Han đã đưa thành viên mới đến giới thiệu với đội trưởng đội 2. Sợ Ho Jong tiếp tục gây rắc rối nên ông đã đồng ý để anh qua đội 1 làm việc. Đội 1 vừa hoàn chỉnh đội hình thì sở trưởng đã giao nhiệm vụ đầu tiên cho họ. Nhiệm vụ đầu tiên của họ đó là xử lý mấy tên ăn mày đang làm loạn trên đường phố. Các thành viên khác có vẻ không hài lòng với nhiệm vụ này, riêng chỉ có Jong Han là vui vẻ nhận nó. Sau đó anh bảo mọi người bôi kem đánh răng lên ria mép rồi rời khỏi sở. Mặc dù vẫn ngoan ngoãn làm theo nhưng họ không biết anh làm việc này để làm gì. Jong Han không giải thích mà chỉ bảo rằng rồi mọi người sẽ biết thôi. Các thành viên trong đội tỏ ra bất mãn khi nhiệm vụ đầu tiên không phải là bắt tội phạm mà lại là đi xử lý mấy tên ăn mày. Lúc này Jong Han lại tỏ ra bản thân là một người có kinh nghiệm. Anh nói phải giải quyết vụ án nhỏ trước thì mới có thể đối mặt với vụ lớn. Sau đó anh khuyên mọi người hãy vui vẻ thực hiện nhiệm vụ. Mấy tên ăn mày đang tập hợp lại thành một nhóm ca hát rồi chúng ngang nhiên trộm cắp đồ ăn của người dân. Đến lúc chúng thấy cảnh sát xuất hiện thì lập tức chạy khỏi đó. Thế nhưng chẳng bao lâu sau cả nhóm đã tóm được toàn bộ đám ăn mày. Đến bây giờ Gyeong Hwan mới hiểu việc bôi kem đánh răng lên mép là để tránh được mùi hôi từ mấy tên ăn mày. Jong Han thấy bọn chúng thành tâm hối lỗi nên đã tha thứ với điều kiện là phải trả lại toàn bộ những gì đã đánh cắp trong khu chợ. Bọn ăn mày rối rít cảm ơn Jong Han rồi sau đó phân chia đồ đã trộm trả về chỗ cũ. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, cả đội tập trung tại tiệm bánh gạo của bà lão hôm trước. Lúc này Jong Han bắt đầu thể hiện tài năng chém gió thành bão với cả đội. Anh chém tưng bừng kể đủ thứ chuyện trên đời, nói đạo lý các kiểu mà không biết mệt. Bên này Hye-ju đã sửa soạn xong đang đứng đợi anh trước cửa rạp phim. Tuy nhiên Jong Han đã quên mất cuộc hẹn đi xem phim với cô nàng xinh đẹp Hye-ju. Đến khi gặp người quảng cáo phim thì Jong Han mới nhớ đến cuộc hẹn. Khi anh vội vàng chạy đến đó thì Hye-ju đã về từ bao giờ rồi. Cô trở lại tiệm sách trong sự giận dữ rồi kể lại toàn bộ quá trình bản thân bị cho leo cây cho một em gái nghe. Sự chỉ trích của Hye-ju đã được Jong Han ở bên ngoài cửa nghe thấy. Anh sợ nếu mình vào trong thì sẽ càng làm Hye-ju tức giận hơn nên đành chờ ở ngoài. Sau đó anh tình cờ thấy một cậu bé bán báo đi qua đó nên đã mua một tờ đọc thử. Nhờ việc này mà anh phát hiện ra một vụ cướp ngân hàng hàng loạt. Thấy tính chất của sự việc khá là nghiêm trọng nên hôm sau anh liền báo cáo chuyện này với đội trưởng. Ho Jong là người theo dõi vụ cướp từ lâu nên nắm được rất nhiều điểm mấu chốt trong vụ án. Bọn cướp là cựu quân đội có vũ trang hạng nặng. Chúng đã hành động được khá nhiều vụ lân cận và còn xử lý cả bảo vệ để kiểm soát tình hình. Mọi người nghi ngờ ngân hàng tiếp theo sẽ là ở Seoul nên muốn báo cáo chuyện này cho sở trường biết. Đúng lúc này thì sở trường bảo mọi người tập trung lại để thông báo một số chuyện quan trọng. Vài ngày nữa tên Lee Jung Jae sẽ tổ chức một cuộc họp với vài chính trị gia nên cảnh sát có nhiệm vụ phải bảo vệ họ. Cảnh sát có nhiệm vụ đảm bảo cho những người tham gia được an toàn tuyệt đối. Đội trưởng nhân cơ hội này nói về vụ cướp ngân hàng nhưng sở trưởng không quan tâm đến chuyện đó. Thay vào đó ông ta cho rằng cuộc họp của Lee Jung Jae quan trọng hơn. Sau đó ông ta còn cấm đội 1 không được hành động trong thời gian này, nếu không sẽ áp dụng hình phạt với bọn họ. Bọn cướp hiện tại đã nghe được thông tin về ngày diễn ra cuộc họp của Lee Jung Jae nên đã chọn hôm đó là ngày hành động. Đội 1 mặc dù bị cấm hành động nhưng họ vẫn tập trung lại để bàn bạc về kế hoạch tác chiến. Ho Jong được phân nhiệm vụ là điều tra về hồ sơ của các vụ cướp trước đây. Còn Sang Sun và Gyeong Hwan thì đến các ngân hàng lân cận để quan sát tình hình ở đó. Đang thảo luận sôi nổi thì họ thấy đội 2 đi về phía mình. Ngay lập tức cả đội cười lên như để ươi ăn chuối, giả vờ như đang nói chuyện phiếm rồi rủ nhau đi ăn. Đội trưởng nói với Jong Han rằng trang phục đã được may xong rồi nên anh có thể đến đó để lấy. Sau đó Jong Han đã đến cửa hàng may để mặc thử bộ trang phục được đội trưởng tặng. Ông chủ ở đó gợi ý anh nên mặc bộ đồ này đi tìm người mình thích. Nghe vậy nên Jong Han đã lập tức chỉnh trang lại quần áo tóc tai rồi đến chỗ Hye-ju để gửi lời xin lỗi vì hôm trước đã lỡ cho cô leo cây. Hye-ju nhìn thấy anh thì tỏ ra không quan tâm vì nàng còn rất giận. Đã vậy cô nàng còn khẳng định anh chính là Red Flag vì đã cho cô leo cây. Jong Han vội vàng giải thích đủ thứ chuyện, cuối cùng xin lỗi Hye-ju một cách chân thành.
Đã vậy thanh niên còn chủ động giúp cô sửa lại kệ sách xem như một sự bù đắp. Cô em cứ lui ra bên ngoài để anh đây thể hiện cho. Thế nhưng Jonghan vừa đóng một cái chiếc kệ đã gãy làm cho Hyeju bên này cười thầm. Sau vài lần gõ đi gõ lại cuối cùng thì Jonghan cũng sửa xong. Hyeju lấy nước cho anh uống rồi ngồi xuống nói chuyện. Bằng những gì học văn từ cấp 3 thanh niên đã tạo được thiện cảm trước cô gái. Hyeju cảm nhận được sự chân thành nên đã chấp nhận lời xin lỗi. Hai người sau đó còn vui vẻ cùng nhau về nhà vừa đi vừa tâm sự chuyện ước mơ. Sau đó Hyeju còn chủ động mua một cái vòng tay rồi cẩn thận đeo nó cho Jonghan. Sau khi về nhà, Jonghan đã tập trung mọi người lại tại chỗ ở của mình để bàn bạc về kế hoạch tiếp theo. Ho Jong báo cáo với mọi người rằng anh đã điều tra được quy trình của bọn cướp. Đầu tiên họ sẽ đặt bảng tạm đóng cửa ở ngoài để tránh sự chú ý của mọi người xung quanh. Vì có kinh nghiệm chiến đấu dày dặn nên họ chỉ cần khoảng 8 phút là hoàn thành vụ cướp. Cuối cùng bọn họ sẽ tiễn bảo vệ ở đó đi bán muối như một cách khoa trương thế lực của mình. Một người bạn thuê cùng dãy nhà với Jonghan là nhân viên ngân hàng. Anh ấy tiết lộ với bọn họ rằng hiện tại ngân hàng mà mình đang làm việc là ngân hàng giữ tiền nhiều nhất thành phố. Có lẽ mục tiêu của bọn cướp chính là ngân hàng này. Sau đó Jonghan đưa ra 2 điểm quan trọng trong phi vụ lần này. Đối với các thành viên trong đội, anh giao cho họ 2 nhiệm vụ chính. Một là không được để người dân bị thương, hai là không được để tiền của người dân bị bọn cướp đánh cắp dù chỉ là một xu. Sau đó mọi người đã nhờ những người ăn mày ngồi phía trước làm tai mắt giúp mình. Chỉ cần họ thấy ai chạy xe Jeep, một loại xe mà quân đội thường dùng đến các ngân hàng, thì phải lập tức báo cho cơ quan biết. Ho Jong là người sẽ nghiên cứu về việc bọn cướp sẽ chọn thời gian nào để hành động, còn Sang Sun thì đi kiểm tra xung quanh ngân hàng. Quả nhiên sau đó người ăn mày đã nhìn thấy một chiếc xe Jeep xuất hiện. Anh ấy lập tức báo cho đội 1 biết để họ chuẩn bị kế hoạch tác chiến. Sau khi biết tin, Jonghan hào phóng cảm ơn mấy người ăn mày. Sau đó anh bảo Sang Sun và Gyeong Hwan hãy oản tù tì với nhau. Người thua sẽ phải đóng giả làm bảo vệ trông coi ngân hàng. Ai mà có ngờ kẻ xui xẻo đó chính là Sang Sun. Anh biết làm bảo vệ đồng nghĩa với chuyện mình sẽ là người có khả năng bị xử lý. Nhưng vì thua cuộc nên anh đành đồng ý với Jonghan. Vì đã xác định được nơi bọn cướp hành động nên Jonghan và Sang Sun lập tức đến chỗ quản lý ngân hàng. Bọn họ tới đây là để yêu cầu ông ấy hợp tác để Sang Sun có thể giả làm bảo vệ ở đây. Sau đó mọi người đã có một cuộc họp ở nhà Jonghan. Ho Jong vì tìm manh mối đã mấy ngày không tắm làm cả đội phải trị mùi bằng kem đánh răng. May mắn là anh đã xác định được điều quan trọng, đó là thời điểm mà bọn cướp hành động. Theo như những gì Ho Jong đã điều tra được, ở những phi vụ trước bọn chúng thường chọn ngày có sự kiện tập trung người đông đúc để hành động nhằm tránh sự chú ý của phía cảnh sát. Vì vậy lần này anh chắc chắn bọn chúng sẽ chọn ngày Lee Jung Jae họp bàn với các chính trị gia để thực hiện kế hoạch trộm cắp của mình. Jonghan và đội trưởng đã đi tìm sở trưởng để nhắc ông ấy về chuyện vụ cướp một lần nữa. Nhưng trong lòng ông ta chỉ coi trọng cuộc họp của Lee Jung Jae, còn chuyện khác thì để ngoài tai. Hôm sau sở cảnh sát đã tập hợp lại để tiến hành bảo vệ trong ngoài của cuộc họp. Còn bọn cướp bên này đã lên xe chuẩn bị cho vụ cướp. Đội trưởng đội 1 ra ngoài trước đánh lừa cả sở để mở đường cho các thành viên trốn đến ngân hàng. Nào ngờ sau khi Jonghan và các thành viên chuẩn bị súng xong đang định rời khỏi sở thì đã bị đội 2 ngăn lại. Họ nhốt đội 1 vào trại giam vì không muốn có bất cứ rắc rối nào xảy ra. Jonghan bắt đầu dùng chiêu năn nỉ để thanh niên canh gác mở cửa cho họ ra ngoài. Nhưng từ đầu tới cuối sắc mặt của hắn vẫn lạnh tanh, không có gì thay đổi. Lúc này Ho Jong thể hiện khả năng diễn xuất, bắt đầu nói chuyện cướp của người nghèo chia cho người ngoài rồi cướp này đến cướp nọ. Cuối cùng thì thanh niên canh ngục cũng cảm động, anh ta đồng ý thả họ ra ngoài. Sau khi được thả, đội 1 lập tức phi xe để đến ngân hàng. Hyeju lúc này cũng đến đúng ngân hàng đó để gửi tiền. Cô còn chưa làm xong giao dịch thì bọn cướp đã ập vào kiểm soát tình hình. Một tên trong bọn chúng đã đến chỗ quản lý để ra lệnh cho ông ấy mở két sắt. Nào ngờ ông ấy lại bị ngất, có gọi thế nào cũng không tỉnh. Đội 1 tới nơi nhưng không thể liên lạc được với sở trưởng nên họ đành tự mình hành động. Bọn cướp trong này không đánh thức được quản lý nên đã bảo một nhân viên tới khiến ông ấy tỉnh lại. Thì ra Sang Sun đã sớm cho quản lý uống thuốc làm ông ấy ngất đi một thời gian. Gyeong Hwan ở ngoài hạ kẻ giữ xe của bọn cướp rồi vác tên đó ra khỏi xe. Ăn mày được Jonghan bố trí xung quanh đã bật thiết bị giả tiếng chuông xe của cảnh sát làm bọn cướp vội vàng rời đi. Tuy nhiên chúng vẫn không quên để lại một tên lấy hết toàn bộ số tiền ở quầy. Còn những kẻ khác thì bắt Hyeju làm con tin để ra khỏi đó cho an toàn. Jonghan lúc này đã cải trang thành tài xế của bọn cướp. Anh thấy Hyeju bị bắt thì vội vàng đi đến đó cho cô xem vòng tay. Anh làm vậy để cô thấy mình đang an toàn rồi đưa cô lên xe. Nhân viên ngân hàng trong này đã liều mạng giữ tên cướp còn lạ không để hắn đem tiền của người dân đi. Còn Sang Sung thì có nhiệm vụ dùng súng đe dọa hắn ta. Trong lúc rằng co tên cướp cố gắng lấy được súng nên Sang Sung vội vàng bắn vào người hắn. Sau đó anh giao tất cả lại cho nhân viên rồi chạy ra ngoài để lên xe cùng đồng đội truy đuổi theo bọn cướp. Jonghan hiện tại là người lái xe, anh cố tình đi vào những cung đường có dân cư đông đúc nhưng đã bị chúng phát hiện. Một kẻ trong đó bắt Jonghan bỏ mặt nạ ra để kiểm tra. Hyeju thấy Jonghan gặp nguy hiểm thì giả vờ phát điên lên nắm đầu bọn chúng. Tuy nhiên sau đó Jonghan vẫn bị tháo mặt nạ. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông chân, anh vội vàng giằng co với tên bên cạnh. Vì không có ai điều khiển nên xe mất lái sắp tông vào một người phụ nữ. Jonghan nhìn thấy điều đó thì vội vàng lái sang hướng khác khiến họ tông vào chiếc xe đối diện. Cuộc va chạm đột ngột đã khiến Hyeju văng lên trước. Jonghan nhanh chóng ôm chặt cô lại để cô không bị bay ra khỏi xe. Cuối cùng bọn họ dừng đúng ở chỗ Lee Jung Jae đang họp. Thấy đội 1 đã tới nơi nên đội trưởng lập tức hô hào đội 2 đến giúp đỡ.
Cuối cùng thì phi vụ cũng khép lại thành công rực rỡ. Xuống đến nơi, Jong Han vội vàng hỏi han tình hình của Hyeju. Nàng nói mình không bị thương mà chỉ hồi hộp một chút nên đã tụt đường cần ăn đồ ngọt. Thế là Jong Han đã đưa cô đến tiệm bánh gạo quen thuộc để cô bổ sung năng lượng. Mọi người sau đó đã bị Sở Trường tập hợp lại với nhau. Tuy lập được chiến công nhưng họ vẫn bị ông ta mắng té tát. Ho Jong biết phi vụ này sẽ có phần thưởng nên cố tình cảm ơn trước. Anh đoán rằng Sở Trưởng sẽ quyên góp nó cho viện mồ côi rồi ép ông ta phải làm phước đức, vì họ có thể chắc chắn rằng ông ta sẽ không chia nó cho ai. Sau khi chọc tức Sở Trưởng xong, mọi người đã tụ lại nói chuyện phiếm ở ngoài sở. Họ say mê nói về vụ án làm Jong Han quên mất cuộc hẹn đi xem phim với Hyeju lần nữa. Khi anh vội vàng chạy đến đó thì không thấy ai hết. Nào ngờ lúc Jong Han đang thất vọng thì Hyeju đã bước đến từ phía sau. Thì ra cô vẫn luôn đứng ở đó chờ đợi anh xuất hiện. Biết tính chất công việc của cảnh sát nên Hyeju không còn trách anh trễ hẹn nữa. Sau đó hai người vui vẻ nắm tay nhau bước vào rạp xem phim, bắt đầu hành trình tìm hiểu về nhau. Hôm sau đã có một người phụ nữ đến báo tin con mình bị mất tích. Đội 2 là đội tiếp nhận vụ này nhưng họ không quan tâm lắm mà chuyển nó sang trụ sở khác. Sang Sun thấy người phụ nữ đó tội nghiệp nên đã bảo cô ấy sang đội 1 để mình có thể giúp đỡ. Theo lời khai của người mẹ thì đứa con bị mất tích của cô chỉ vừa tròn 5 tháng tuổi. Điểm đặc biệt của đứa bé là có 2 ngón tay trỏ ở bàn tay trái. Hơn nữa trên tã của đứa nhỏ có thêu một con rùa vàng. Người mẹ sau đó đã cầu xin phía cảnh sát hãy giúp cô ấy tìm con. Vì sau khi chồng đi chầu Diêm Vương do bệnh lao, cô ấy chỉ còn lại hy vọng sống duy nhất là đứa con. Quân đội bên này đã phát hiện một số lượng lớn cơ thể của trẻ em. Họ còn chưa kiểm tra xong thì đã bị cảnh sát ở đồn Ho Giang ập vào cướp đi toàn bộ cơ thể. Đám cảnh sát này còn sẵn sàng giật lấy máy ảnh của nhà báo. Sau đó câu chuyện đã được đăng tải lên khắp các mặt báo. Một trong 10 đứa trẻ sơ sinh vừa ngỏm củ tỏi có một đứa bị tật 6 ngón. Người mẹ nghi ngờ đó là con mình nên vội vàng đến đồn cảnh sát hỏi thăm. Sang Sun nhanh chóng an ủi cô ấy vì mọi chuyện vẫn chưa chắc chắn. Thấy tình hình nghiêm trọng, Jong Han và Sang Sun đã đến đồn cảnh sát để hỏi thăm. Đội trưởng ở đó nói với hai người rằng vì nguyên nhân của sự ra đi là bệnh sởi, thế nên họ đã sớm đưa cơ thể của 10 đứa bé tới trại mồ côi để chôn cất. Sang Sun hỏi bọn họ có làm lễ tang không vì đám trẻ đó không chắc chắn là trẻ mồ côi. Có thể đó là những đứa trẻ bị mất tích và bố mẹ của chúng đang mong chờ từng ngày để có thể gặp được con mình. Thế nhưng đội trưởng ở đồn Ho Giang không quan tâm đến chuyện đó. Thấy thái độ của anh ta rất tồi tệ, Sang Sun đã nổi điên lên gây rối. Anh chắc chắn đồn cảnh sát này đã nhận tiền hối lộ để làm lơ vụ án. Còn điều mà Jong Han thắc mắc là vì sao họ lại đưa những đứa trẻ đến trại trẻ mồ côi để hỏa thiêu. Thế là hai người đã đến đó để hỏi thăm viện trưởng. Nhìn thấy cô ta ăn mặc vô cùng sang trọng khiến họ cảm thấy nghi ngờ. Viện trưởng giải thích với phía cảnh sát rằng mình đã sớm hoàn thành việc chôn cất 10 đứa trẻ vì sợ sẽ lây lan bệnh sởi. Sau khi quan sát, Jong Han thấy trại trẻ mồ côi này có tỷ lệ nhận nuôi rất cao nên đã hỏi viện trưởng. Cô ta giải thích đơn giản là các phụ huynh đã tin tưởng nơi này nên mới nhận nuôi bọn trẻ. Sang Sun nắm được điểm mấu chốt nên lập tức hỏi cô ta có nhận phí sau khi bọn trẻ được nhận nuôi không. Nghe vậy cô ta thừa nhận mình có nhận chút phí theo luật. Sang Sun không tin cô ta chỉ nhận có chút phí đó mà chắc chắn rằng viện mồ côi đã nhận thêm phí bảo hiểm của những đứa trẻ. Đứng trước cáo buộc buôn bán trẻ em, cô ta nổi giận ghi lại tên của hai người rồi nói rằng mình nhất định sẽ viết đơn khiếu nại. Hai người không còn cách nào đành rời khỏi đó trong sự hoài nghi. Sang Sun nghĩ viện trưởng có lẽ đã bắt cóc trẻ em rồi đưa tới trại mồ côi vì số lượng trẻ ở đây nhiều đến bất thường. Đối với những đứa không được ai nhận nuôi thì bà ta sẽ bỏ đói chúng cho đến khi đi chầu Diêm Vương. Jong Han thì không nghĩ vậy, anh cho rằng viện trưởng quá thông minh để làm việc này. Anh chắc chắn rằng bên trong còn ẩn giấu một âm mưu lớn hơn. Gyeong Hwan và Ho Jong bên này đã đến chỗ tòa soạn để tìm nhà báo đảm nhận chụp ảnh vụ án 10 đứa trẻ. Vừa tới nơi họ đã hay tin anh ấy đã gặp tai nạn vào sáng nay. Cả đội lập tức tập trung lại để suy luận tình hình. Nhà báo thì gặp tai nạn, còn bác sĩ khám nghiệm bọn trẻ thì đã bị chuyển công tác đến nơi khác. Rõ ràng đây là hành vi che đậy do viện trưởng cố tình gây ra. Đúng lúc này đội trưởng bỗng từ đâu bước vào nghe ngóng tình hình. Khi nghe mọi người nhắc đến viện trưởng thì ông đã nhận ra cô ta. Theo thông tin của đội trưởng, cô ta từng là người quản lý của một học viện Nhật Bản. Ở đó cô ta sẽ nhận trẻ em vào học rồi truyền bá tư tưởng để sau này chúng gia nhập vào quân đội Nhật. Khi làm việc ở đó cô ta đã được chính phủ Nhật trả lương rất cao. Thế nhưng sau khi quân Nhật rút lui, học viện rất nhanh đã bị giải thể. Vì vậy mà sau đó cô ta đã trốn sang Mỹ sinh sống một thời gian. Hiện tại viện trưởng đã về nước và đổi tên sang tiếng Anh rồi làm việc tại trại mồ côi. Mọi người thắc mắc không biết bác sĩ khám nghiệm đã được chuyển công tác đến nơi nào. Nếu tìm được anh ấy thì có lẽ họ sẽ tìm ra manh mối quan trọng. Gyeong Hwan và Ho Jong nói hai người họ đã tìm ra được nơi chuyển công tác của bác sĩ. Cả hai đã dùng sức mạnh của Gyeong Hwan để nhân viên ở đó chịu khai ra mọi chuyện. Biết nơi bác sĩ bị chuyển đi là một hòn đảo nhỏ, đội trưởng đã bảo Ho Jong đến đó để hỏi thăm. Thế nhưng anh lại bị mắc chứng say tàu xe nghiêm trọng. Jong Han gợi ý với Ho Jong rằng trong quá trình di chuyển Ho Jong cứ đọc bảng cửu chương là có thể quên đi cơn say. Ho Jong không còn cách nào khác đành bất đắc dĩ nhận nhiệm vụ này. Sau khi phân công nhiệm vụ thì Jong Han đến tiệm sách. Anh đã nhờ một nữ sinh có mối quan hệ thân thiết với Hyeju dạy kèm cho cháu trai bà bán bánh gạo. Sau đó anh còn mua một đôi giày mới tặng cậu nhóc khiến cậu ấy rất cảm động. Cậu cũng quyết định sau này sẽ trở thành con người tuyệt vời như Jong Han. Sau đó Jong Han và Sang Sun đã đến nhà người mẹ để hỏi thêm thông tin. Cô ấy nói mình không thấy ai khả nghi trong vụ án bắt cóc con mình.
Còn người thường xuyên lui tới chỉ có anh giao than và ông nhặt rác. Ngoài ra còn có một cậu bé giao báo và cô bán mỹ phẩm. Hai người đã đi tìm họ nhưng không một ai có manh mối, cũng không có ai thấy người khả nghi. Vì vụ án bị rơi vào ngõ cụt nên Jonghan và Sang-sun đành phải đến trại mồ côi một lần nữa. Họ giả vờ quỳ xuống xin lỗi cô hiệu trưởng vì hôm trước đã xúc phạm cô ta rồi tình nguyện làm công ích ở trại. Trong lúc quét dọn cầu thang, Jonghan đã nhìn thấy một nhóm các bạn nhỏ đi ngang qua họ. Anh hỏi thăm thì mới biết bọn trẻ đang đi tiêm phòng bệnh dại, nhưng chúng không được tiêm ở phòng y tế mà là tới một phòng khám tư. Hai người sau đó đi lục thùng rác để xem có manh mối gì không thì tìm được một mảnh tã có thêu hình khá giống rùa vàng. Họ vội vàng đem nó tới chỗ người mẹ để giám định vật chứng. Cô ấy vừa mới nhìn qua thì đã nhận ra đó là tã của con mình. Vì quá đau lòng khi hay tin con đã ngỏm củ tỏi trong vụ án 10 cơ thể trẻ sơ sinh kia, người mẹ đã khóc không ngừng. Jonghan và Sang-sun không biết làm gì để an ủi nỗi đau của cô ấy. Lúc bấy giờ họ chỉ đành hứa với lòng phải đem con người độc ác đội lốt viện trưởng kia ra công lý. Gi-ông-hwan bên này đã đi gặp những người phụ huynh khác có con bị mất tích. Theo thông tin của họ, anh tìm ra được 2 điểm kỳ lạ. Đầu tiên là bọn bắt cóc biết rất rõ thời điểm bọn trẻ sẽ tạm thời xa bố mẹ mình để nhân lúc đó bắt đứa bé đi. Điều này chứng tỏ đó phải là người quen thuộc với phụ huynh. Điểm tiếp theo Gi-ông-hwa nhận ra đó là trong nhà của các phụ huynh đều có mỹ phẩm được nhập lậu từ Mỹ, mà cô bán mỹ phẩm là người Jonghan từng nghe. Tất cả manh mối đều chỉ về cô ta nên họ quyết định hôm sau sẽ theo dõi sát sao. Quả nhiên họ đã thật sự tìm thấy điểm đáng ngờ. Địa điểm mà cô bán mỹ phẩm đến sau khi kết thúc một ngày làm việc lại là sòng bạc. Sau khi quan sát được một lúc, Jonghan và Sang-sun đã đột nhập vào trong. Hai người tuyên bố mình là cảnh sát khiến mọi người trong đó bỏ chạy. Ông chủ là người chạy cuối cùng nhưng vừa đến cửa đã bị Gi-ông-hwan đấm bay trở lại. Qua thông tin của ông chủ sòng bạc, họ biết được cô bán mỹ phẩm đang nợ một khoản rất lớn. Thế là Jonghan đã nghĩ ra một kế để bắt tại trận cô ta. Anh bảo ông chủ sòng bạc đòi nợ lần nữa để ép cô ta hành động. Tiếp theo mọi người tập trung ở sở thì đúng lúc Ho Jong trở về với vẻ mặt phờ phạc vì đã nôn đủ 7749 lần. May mắn thay, sau bao nỗ lực cuối cùng Ho Jong đã tìm thấy vị bác sĩ quân y. Anh phát hiện nguyên nhân khiến bọn trẻ ra đi mãi mãi không phải là bệnh sởi vì nó không có dấu hiệu lây lan. Ngoài ra thì còn có một chi tiết đáng ngờ là toàn bộ bọn trẻ đều có khiếm khuyết về ngoại hình. Thế nên bọn chúng đều là những đứa trẻ có khả năng tàn tật trong tương lai. Điều này càng khiến mọi người chắc chắn về việc viện trưởng đã sàng lọc những đứa trẻ. Bà ta biết chúng có khiếm khuyết mới nhẫn tâm ra tay xử lý bọn chúng như vậy, tránh trường hợp tốn kém nuôi nấng mà không bán được cho người khác. Khi nghe Ho Jong nói mấy đứa trẻ có dấu hiệu tiêm phòng thì Jonghan lập tức nghi ngờ phòng khám mà anh đã từng nghe một đứa bé ở trại nhắc tới. Giờ đã có được rất nhiều manh mối nên hôm sau cả đội lập tức lên đường hành động. Quả nhiên vì muốn giải quyết nợ nần nên bà bán mỹ phẩm đã lén lút tới nhà một người mẹ đơn thân. Nhân lúc bà mẹ không chú ý, cô ta đã đưa đứa bé vào trong túi rồi xách đến địa chỉ giao dịch. Jonghan và các thành viên theo dõi cô ta rất chặt chẽ. Đúng lúc cô ta giao dịch, mọi người đã lao ra để bắt quả tang tại trận. Rất tiếc là họ chỉ bắt được cô bán mỹ phẩm, còn người phụ nữ đến nhận đứa bé thì vụt mất. Cô bán mỹ phẩm sau đó đã khai rằng mình không hề biết người đã mua bọn trẻ là ai. Cô ta chỉ biết một cậu trai trẻ đã đến sòng bài gợi ý việc bắt cóc trẻ con này sẽ giúp cô ta kiếm được tiền để trả nợ. Kể từ đó cô ta luôn giao dịch qua điểm hẹn chứ không hề biết mặt đối phương. Gi-ông-hwan và Ho Jong bên này đã tới phòng khám để hỏi bác sĩ tiêm phòng. Nào ngờ anh ta có tật giật mình, chưa kịp ngồi xuống nói chuyện thì đã muốn chạy trốn. Nhưng xui xẻo thay cho bác sĩ vì cửa sổ đã có hàng rào sắt. Lúc này Gi-ông-hwan và Ho Jong chỉ cần đứng yên chờ anh ta đầu hàng. Bác sĩ thừa nhận mình là người kiểm tra tàn tật và tiêm vaccine cho bọn trẻ. Tuy nhiên anh ta chỉ giao dịch qua nhân viên của trại mồ côi chứ không biết cô ta là ai và làm chức vụ gì. Để bác sĩ và cô bán mỹ phẩm nhận diện, đội 1 đã đến trại mồ côi bắt toàn bộ nhân viên ở đó lại đem về đồn. Gi-ông-hwan còn phát hiện ra tầng hầm được bọn chúng ẩn giấu. Họ tìm thấy tã em bé trong đó nên chắc chắn chúng đã giam giữ bọn trẻ ở nơi này. Trong căn phòng còn có một ống khói bị làm hỏng và nhiều than. Có lẽ bọn trẻ đã đi chầu Diêm Vương vì hít nhiều khí độc. Rất nhanh nhân viên giao dịch đã được hai người họ xác định. Tuy nhiên khi thẩm vấn, cô ta đã nhận toàn bộ tội trạng về phía mình và khai rằng viện trưởng là người không biết gì về vụ bắt cóc cả. Jonghan và Sang-sun không muốn bỏ cuộc nên đã tới chỗ viện trưởng họp để bắt cô ta. Hai người phản đối kịch liệt nên Sang-sun đành dùng vũ lực còng tay cả hai lại. Điều bất ngờ ở đây là anh trợ lý cũng nhận tội về phía mình. Chỉ có 2 nhân viên trong đó là thừa nhận tội trạng, còn viện trưởng thì giả vờ vô tội nói mình không biết gì về vụ bắt cóc cả. Vì không có bằng chứng thuyết phục nên cảnh sát chỉ có thể bắt giữ 2 người nhân viên, chứ họ không kết luận được viện trưởng là người đứng đằng sau. Mọi người đang giận dữ khi vụ án không đi đúng hướng thì đội trưởng đã đi và bỏ họ ra ngoài trong giây lát. Ông tiết lộ với các thành viên rằng 2 người nhân viên kia từng là người của Học viện Nhật Bản. Họ đã bị viện trưởng tẩy não như một cách truyền giáo. Đó là lý do vì sao cả hai lại phục tùng mệnh lệnh của cô ta. Vì quá bất lực nên Sang-sun rời đi khỏi đó trong cơn tức giận. Viện trưởng bên này đã được sở trưởng thả ra một cách trịnh trọng. Đã vậy ông ta còn bắt đội 1 phải xin lỗi, nếu không ngày mai sẽ tống cổ họ ra khỏi đồn cảnh sát. Thì ra là chủ tịch hội phụ nữ đã đến để nhờ ông ấy thả viện trưởng ra. Cô ta là người có mối quan hệ rộng rãi nên rất nhanh đã được cứu khỏi trại giam. Họ định rời đi thì Sang-sun đã ngăn lại, nói anh có việc rất quan trọng cần trao đổi. Thì ra Sang-sun đã đưa một đứa bé từ viện mồ côi tới. Có vẻ như cậu bé là người đã chứng kiến được gì đó. Dưới sự thuyết phục của Sang-sun, cậu bé đã khai ra chuyện mình từng thấy 10 đứa trẻ dưới tầng hầm.
Khi đó viện trưởng cũng xuất hiện ở đó đánh nhân viên vì có quá nhiều trẻ bị khuyết tật. Sau đó cô ta còn cố tình phá đường ống dẫn khói để hại toàn bộ 10 đứa nhỏ. Đương nhiên là viện trưởng không thừa nhận cáo buộc của cậu bé và cho rằng cậu bé nói dối. Thế là cậu bé đã đưa ra bằng chứng quyết định rằng trong lúc phá ống dẫn khói cô ta đã làm tay trái bị thương. Bây giờ chỉ cần xác nhận vết thương của cô ta đúng theo lời cậu bé nói thì sẽ có đầy đủ chứng cứ tống cô ta vào tòa. Ban đầu viện trưởng không đồng ý và chống đối kịch liệt. Cuối cùng phải nhờ chủ tịch hội phụ nữ thì mới tháo được bao tay của cô ta ra. Quả nhiên trên tay cô ta có một vết sẹo rất dài. Chủ tịch nhận ra viện trưởng nói dối thì tức giận rời khỏi đó. Cuối cùng cô ta đã không còn chỗ dựa nào nữa. Cảnh sát cũng có đầy đủ bằng chứng nên rất nhanh họ đã khống chế bắt cô ta vào trại giam. Sau khi vụ án được giải quyết, đội 1 đã cùng phụ huynh của bọn trẻ xấu số làm lễ tang ở chùa. Sang Sun thì tìm trại mồ côi mới để dẫn bọn trẻ còn lại đến đó sinh sống. Anh cũng đã kiểm tra tình hình ở đó đảm bảo không có bạo lực nào xảy ra nữa. Đêm đó Jong Han đã đến tiệm sách của Hye-ju rồi đưa cô về nhà. Hai người đang đi dạo thì bị người đi tuần phát hiện vì đã đến giờ giới nghiêm. Hye-ju nghe tiếng còi thì lập tức nắm tay Jong Han chạy khỏi đó. Cả hai chạy tới một con hẻm nhỏ, không khí lúc này nóng hơn bao giờ hết. Jong Han thừa nhận mình có đem thẻ cảnh sát nên không phờ lo cho lắm. Anh chạy trốn cùng cô chỉ vì muốn có thêm thời gian ở bên cô mà thôi. Thế rồi chuyện gì cần đến nhất định sẽ phải đến. Sau đó hai người đã trao nhau một nụ hôn nồng cháy đánh dấu bước tiến mới cho mối quan hệ của cả hai. Sáng sớm hôm sau, Jong Han đã nhận được tin dữ từ cô gái bán dâu rằng cháu trai của bà lão bán bánh gạo đã ngỏm củ tỏi. Anh vô cùng bất ngờ trước tin tức này nên lập tức lên đường kiểm tra. Khi tới nơi, Jong Han chỉ thấy sắc mặt bà cụ xanh như tàu lá chuối cùng với cơ thể đã nguội lạnh của cháu mình. Jong Han đi tới đó xem mặt cơ thể cậu nhóc lần cuối. Cả đội nhìn thấy cậu nhóc bị bón hành cho ngập miệng thì bùng nổ cảm xúc không thể tin được vào mắt mình. Họ vốn thân thiết với cả nhà bà cụ nên rất đau lòng trước sự ra đi của cậu ấy. Sau đó cả đội đã đi xung quanh để hỏi thăm mọi người thông tin về vụ án nhưng không một ai chịu nói ra sự thật. Chỉ có cô gái bán rau là tìm đến Jong Han để cung cấp thông tin rằng vài ngày trước cháu trai bà cụ đã có xung đột với một đám xã hội thâm. Người đứng đầu bọn chúng chính là tên Jong Han từng bắt về đồn. Cô ấy nghĩ sự ra đi mãi mãi của cậu ấy có thể là do bọn người đó làm ra. Vì thế lực hùng mạnh của chúng nên mọi người mới không dám tiết lộ thông tin cho cảnh sát biết. Sau khi hiểu rõ tình hình thì Sang Sun lập tức nhặt đá ven đường lên. Những thành viên khác cũng trang bị vũ khí cho bản thân chuẩn bị xông vào hang ổ của đám xã hội thâm. Bọn chúng đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng ẩu đả ở ngoài. Viper bảo đàn em ra ngoài xem tình hình thì nhìn thấy đội 1 đang xử từng tên một và lao vào trong. Đám đàn em nhanh chóng chạy vào chặn cửa thì đã bị một mình Gyeong Hoan đẩy cửa xông vào. 4 người quánh từ đầu cửa vào tới tận văn phòng. Thấy vậy tên Viper thắc mắc hôm nay bọn họ ăn gan hùm hay sao mà dám xông vào chốn này. Jong Han bước tiến tới bảo Viper hãy đấm anh một cái. Tên đó không hiểu anh có ý định gì nhưng hắn vẫn đấm vào mặt anh thật mạnh. Cuối cùng Jong Han cũng đã có lý do để cho bộ nhá của hắn được đi tập thể dục. Do mày đánh tao trước nên bây giờ tao sẽ phòng vệ. Nói xong anh liền bón hành cho tên Viper ăn no đến nỗi chớ ra thì thôi. Sau đó anh lập tức dồn hết sức mạnh đấm vào mặt hắn ta. Hai người chiến nhau được một lúc thì Jong Han dùng thắt lưng để chống lại còn tên Viper đang cầm kiếm. Sau đó Jong Han đã dùng vải bịt đầu hắn lại rồi đấm liên tục không ngừng. Vụ ẩu đả kết thúc, Jong Han bắt bọn xã hội thâm giao ra hung khí xử lý người nhưng bọn chúng không một ai dám khai gì. Cả đội đi khắp nơi để tìm kiếm nhưng cũng không thấy manh mối. Sau đó có người đã báo tin cho Lee Jung Jae biết. Anh ta vô cùng tức giận vì chuyện này có thể ảnh hưởng đến việc tranh cử của mình. Bên này Viper đã bị đưa tới đồn cảnh sát để lấy lời khai. Ban đầu hắn kiên quyết phủ nhận việc mình đã hãm hại cháu trai bà bán bánh gạo. Đã vậy hắn còn cố ý nói rằng hắn không biết cậu ấy là ai. Jong Han vô cùng tức giận trước thái độ kiêu ngạo của hắn nên đã lấy súng tới nhắm vào đầu bắt hắn khai ra sự thật. Đúng lúc này thì có một nhóm côn đồ khác xông vào nói rằng tối qua Viper đã cùng bọn chúng uống rượu. Đây là bằng chứng ngoại phạm nên cảnh sát không có quyền bắt giữ Viper. Sở trưởng hay tin đội 1 bắt đàn em của Lee Jung Jae và còn bón hành chúng rất dã man thì lập tức tập hợp họ lại để trừng phạt. Đội trưởng bị phạt 2 tháng lương còn các thành viên khác thì bị sa thải. Sau khi trải qua đàm phán với sở trưởng, đội trưởng đã thuyết phục được ông ấy để cả đội có thể tiếp tục điều tra. Thế nhưng chỉ khi có bằng chứng xác định thì họ mới được bắt người. Sau đó mọi người đã tới hiện trường vụ án xem có manh mối nào đáng ngờ không. Trong quá trình tìm kiếm cả đội không thấy gì ngoài đôi giày mà Jong Han đã từng tặng cháu trai bà cụ mấy hôm trước. Cảnh tượng đó khiến ngọn lửa hận thù trong lòng anh càng bừng cháy. Anh nhìn vào ngôi nhà của bà cụ thì nhớ đến những khoảnh khắc hạnh phúc trước đây. Tới nay căn nhà chỉ còn lại một vẻ ngoài lạnh lẽo đến rợn người. Cả đội đã tìm kiếm nhiều ngày rồi nhưng vẫn không có manh mối nào làm vụ án đi vào ngõ cụt. Jong Han sau đó đành phải tìm đến bà lão thuyết phục bà ấy đồng ý cho pháp y khám nghiệm cơ thể của người cháu. Anh và Hye-ju cứ ngỡ bà ấy không đồng ý nhưng bà lại xúc động bảo anh cứ làm đi. Bà còn cảm ơn anh vì từ trước tới giờ Seoul chỉ có cảnh sát bóc lột nhân dân còn người hết lòng vì dân thì chỉ có mình Jong Han. Sau khi họ trò chuyện với nhau, Jong Han đã lập tức đưa cơ thể cậu nhóc đến viện pháp y để khám nghiệm. Dù ngày xưa việc khám nghiệm chưa được phát triển như bây giờ, nhưng Jong Han nghĩ chỉ cần có cách giúp anh tìm được thêm manh mối thì anh không được bỏ qua nó. Sau khi khám nghiệm cơ thể, bác sĩ nói có tổng cộng 8 vết đâm trên người cậu nhóc. Hơn nữa nguyên nhân chính khiến cậu đăng xuất khỏi server trái đất là vì cậu đã mất quá nhiều siro dâu. Pháp y còn khẳng định hung thủ là người có vết thương trên tay.
Điều này khiến Jong Han lập tức nghĩ tới Viper. Vì trong lúc thẩm vấn anh đã nhìn thấy trên tay hắn thật sự có vết thương. Pháp y còn cung cấp thêm thông tin hung khí là một loại dao đặc biệt không phổ biến. Ngoài ra cơ thể cậu nhóc còn có một vết bầm tím trên tay nhưng nó không phải do bị đánh mà giống bị bỏng hơn. Jong Han nghe xong thì lập tức suy luận rằng để tạo ra các vết thương trên người nạn nhân thì cần ít nhất 3 người. 2 người giữ lại và 1 người cầm dao tấn công. Sau khi hoàn thành việc khám nghiệm, mọi người đã tổ chức tang lễ cho cậu ấy. Bà lão là người đáng thương nhất trong suốt buổi lễ. Không có lúc nào là bà ngừng khóc vì thương xót cho cậu cháu trai tội nghiệp. Sau đó mọi người đã tập hợp lại để thảo luận với nhau. Bây giờ vấn đề ưu tiên hàng đầu của họ là tìm ra hung khí xử lý người. Đội trưởng cung cấp thêm một thông tin vô cùng quan trọng cho các thành viên khác. Dao được bọn đàn em của Lee Jung Jae sử dụng có hình thù rất đặc biệt. Chỉ cần tìm ra nó thì đó có thể là bằng chứng quyết định. Jong Han họp với mọi người xong thì lập tức trở về nhà. Anh vừa bước vào thì đã bị bà chủ nhà kéo đi xem một hiện tượng kỳ lạ. Sau đó bà ấy nói với anh rằng đây là một giáo phái đang rất nổi tiếng gần đây. Thậm chí là cả xã hội thâm cũng tin vào nó và cúng cho nó rất nhiều tiền. Anh biết một trong những đàn em của Lee Jung Jae là người rất mê tín. Thế nên hôm sau anh đã bàn bạc với cả đội về việc tạo ra kế sách khiến tên đó tự dâng hiến hung khí. Sau đó Jong Han đã nhờ một người đồng nghiệp có hiểu biết về giáo phái kia để hỏi địa chỉ của nó. Khi cả đội đến nơi thì đã thấy người đứng đầu giáo phái đang tẩy não các tín đồ khiến họ quyên góp toàn bộ số tiền của mình. Cách lừa đảo của bọn chúng là đẩy một người giả vờ bị thương vào để người đứng đầu làm phép. Chỉ trong vài giây trôi qua, người đó đã có thể đi đứng bình thường. Với chiêu trò trẻ con này, Jong Han nhanh chóng nhận ra vấn đề. Họ nhìn thấy trong đó có đàn em của Lee Jung Jae. Đợi đến khi hội nghị tẩy não kết thúc, người đứng đầu vui vẻ đi vào trong. Nào ngờ chưa hạnh phúc được bao lâu thì ông ta phát hiện trong phòng có một vài người tới từ đội 1. Jong Han thẳng thắn chỉ trích chiêu trò của ông là lừa dối. Nếu không muốn bị vạch trần thì ông phải làm theo lệnh của Jong Han. Người đứng đầu đương nhiên là đồng ý để bảo đảm an toàn của mình. Sau đó Jong Han đã thực hiện kế hoạch khiến đàn em của Lee Jung Jae rơi vào bẫy. Đầu tiên Jong Han cho người giải đậu khiến hắn ta ngã vào một tấm kính. Sau đó còn làm rơi biển quảng cáo làm hắn ta suýt trầu trời. Cuối cùng là khoảnh khắc người đứng đầu xuất hiện. Ông ta bắt đầu tẩy não làm cho hắn tin rằng nếu không tìm lại con dao hung khí thì bản thân sẽ gặp xui xẻo đến tận cùng. Hắn ta lập tức tin lời người đứng đầu không chút do dự rồi cùng đàn em của mình đi đến chỗ chôn hung khí đào nó lên. 2 người đang miệt mài đào đất thì đội 1 xuất hiện. Hắn ta nhìn thấy họ thì liền biết mình đã mắc bẫy. Sau đó cả đội cùng nhau đào cho đến bình minh, cuối cùng cũng tìm được con dao hung khí. Đội trưởng sau khi có bằng chứng xác thực thì lập tức xin lệnh điều tra từ sở trưởng. Nhưng ông ta lại lật lọng rằng dù có tìm được hung khí thì công tố viên cũng sẽ từ chối đơn xin điều tra liên quan tới băng đảng của Lee Jung Jae. Đội 1 không làm được gì, chỉ có thể đứng nhìn tên Viper được thả ra ngoài. Hắn ta còn cố tình khiêu khích Jong Han khiến anh tức điên lên. Tối đó Jong Han đã đến tiệm sách để tìm Hye-ju tâm sự. Anh nói với cô rằng mình cảm thấy rất bất lực khi biết hung thủ là ai nhưng lại không bắt được hắn. Nhìn người mình yêu quý ra đi mà không bảo vệ được, Jong Han thầm trách bản thân. Hye-ju biết Jong Han đã làm hết sức mình vì vụ án này rồi, nhưng đám xã hội thâm có quá nhiều quyền lực khiến anh rơi vào tuyệt vọng. Thế là cô đã ôm anh vào lòng để an ủi cho qua đi hết nỗi buồn. Sau khi nói chuyện được một lúc thì Jong Han quay về nhà mình. Vừa đến nhà thì anh đã thấy hàng xóm khóc lóc vì trượt kỳ thi thư pháp. Anh ấy sụp đổ đến mức muốn đi chầu Diêm Vương ngay lập tức. Jong Han cũng buồn nên đến đó làm vài chén cho tiêu đi nỗi sầu. Anh tâm sự rằng mình cũng đang đau khổ vì quá uất ức. Anh cảm thấy đất nước này ngày một hỗn loạn rồi. Bạn anh thản nhiên nói rằng nếu anh không thể làm cảnh sát ở đây thì cứ sang nước khác xem có gì khác biệt hay không. Lời nói này khiến Jong Han đang tuyệt vọng đột nhiên nghĩ ra được biện pháp đối phó. Hôm sau anh nói với cả đội rằng họ có thể biến tên Viper thành tội phạm quốc tế. Chỉ cần quân sự Mỹ can thiệp thì lúc đó đến cả Lee Jung Jae cũng không thể cứu anh ta. Họ thảo luận với nhau xong thì lập tức lên đường thực hiện kế hoạch. Và người giúp đỡ đội lần này chính là người lính Hàn từng được cứu trong lần ẩu đả hôm trước. Lúc này cánh tay phải của Lee Jung Jae đang tổ chức lễ cổ vũ bầu cử cho đại ca của mình. Thế nên Jong Han cố tình chọn ngày hôm nay để gây rắc rối. Vừa đến nơi cả đội đã lao vào đánh nhau với đàn em của Lee Jung Jae. Thấy vậy người lính Hàn nhanh chóng tiến tới giúp đỡ bọn họ. Anh ấy cố tình để Viper đánh vào người mình để tạo bằng chứng phạm tội. Hye-ju bên này đang vội vàng đi tìm quân đội Mỹ để báo cáo tình hình với họ. Rất nhanh sau đó xe quân sự đã xuất hiện cáo buộc Viper tội tấn công lính Mỹ. Hắn ta còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì người lính Hàn đã cởi mũ ra tiết lộ thân phận. Sau đó Viper bị quân sự Mỹ bắt về đồn trước sự chứng kiến của mọi người. Bên này Lee Jung Jae đang cố gắng tìm kiếm mối quan hệ ở mọi nơi. Một là ủng hộ việc anh ta bầu cử, hai là tìm người có quyền lực để thả đàn em mình ra ngoài. Các quan chức Hàn Quốc nghe thấy bọn xã hội thâm đã chạm vào quân sự Mỹ thì sợ hãi không dám can thiệp vào. Sau khi nhốt thành công tên Viper, lúc này Jong Han đã đi tìm Lee Jung Jae để bàn bạc điều kiện. Anh nói hiện tại mình đã có đầy đủ bằng chứng về việc đàn em của anh ta hãm hại người khác. Chỉ cần anh tung tin này lên báo thì chắc chắn cuộc bầu cử sẽ kết thúc ngay lập tức. Điều kiện anh đưa ra là Lee Jung Jae phải từ bỏ cánh tay phải để anh điều tra và kết án Viper. Lee Jung Jae đã bỏ ra rất nhiều công sức để tiến vào quốc hội. Thế nên anh ta đương nhiên là sẽ chọn cuộc bầu cử thay vì thằng đàn em kia. Thế là Jong Han và cả đội đã thành công bắt giữ rồi tiến hành kết án tên điên kia. Vì có hung khí xử lý người khác và xác nhận của pháp y nên hắn ta rất nhanh đã bị tống vào tù.
Sau khi bắt được tội phạm, Jong Han đã đến mộ nạn nhân để an ủi cậu ấy lần cuối. Thế nhưng nếu để mọi chuyện kết thúc ở đây thì chưa đã cái nư. Jong Han quyết định sẽ trừng trị Lee Jung Jae đến đường cùng. Anh biết anh ta đang thực hiện giao dịch buôn lậu hàng Mỹ cùng với một trụ sở quân sự nào đó, nên vào ngày bọn chúng giao hàng anh đã giăng bẫy tóm gọn bọn chúng. Đầu tiên anh bảo một người ăn mày chặn đường rồi tập hợp mọi người nhào ra cướp xe của tài xế. Cuối cùng là để ghi ông Hoan lái chiếc xe đó đi đến một nơi xa xôi. Cứ như thế cuộc giao dịch của Lee Jung Jae đã thất bại thảm hại. Đồ lậu mà anh ta buôn là rượu vang đỏ và hàng hóa có giá trị. Thế nên chuyện này rất nhanh đã lan tới tai Lee Jung Jae. Anh ta vô cùng tức giận trừng phạt tài xế đã giao hàng cho mình. Quản lý ở khu quân sự hợp tác với Lee Jung Jae cũng không phải là ngoại lệ. Không chỉ đơn giản chỉ là bị cấp trên chửi mắng mà anh ta còn phải đối mặt với nguy cơ mất việc. Sau khi hoàn thành toàn bộ phi vụ, đội 1 đã tụ tập với nhau để ăn mừng. Mọi người thắc mắc vì sao đội trưởng nhiều lần gây rối với Lee Jung Jae mà vẫn chưa bị sở trưởng đuổi việc. Ông ấy giải thích rằng sở trưởng đã có khoảng thời gian hoạt động dưới trướng của người Nhật. Khi còn là thành viên của đội đặc nhiệm, ông đã tình cờ biết bí mật này. Đó là lý do vì sao sở trưởng lại không dám đụng tới ông ấy. Cả đội gửi lời cảm ơn tới đội trưởng vì đã luôn nghĩ đến cuộc sống ấm no của con dân. Sau đó họ tính đến nơi khác uống tăng 2 thì tình cờ gặp Lee Jung Jae. Anh ta nói mình sẽ cho Jong Han thêm một cơ hội nữa. Một là làm việc cho anh ta, hai là về với đất mẹ sớm vài năm. Một người yêu chính nghĩa như Jong Han đương nhiên sẽ chọn cái thứ hai. Thế nên Lee Jung Jae cũng không bất ngờ với câu trả lời đó. Anh ta chỉ cảnh cáo Jong Han rằng rồi anh sẽ hối hận với quyết định này. Hôm sau, Jong Han đã ăn mặc chỉnh tề tới tiệm sách của Hyeju. Hai người đã yêu nhau được một thời gian, Jong Han cảm thấy đã đến lúc cầu hôn với cô. Anh chân thành nói với cô rằng sau này sẽ có những lúc anh trễ hẹn, hay thậm chí là không thể về được nữa vì tính chất công việc của mình. Nếu em có thể tha thứ cho anh thì chúng ta kết hôn nhé. Nghe xong, Hyeju đã trao cho Jong Han một nụ hôn xem như câu trả lời. Chẳng bao lâu sau, cả hai đã dắt tay nhau bước vào lễ đường. Dưới sự chứng kiến của gia đình và bạn bè, hai người đã trở thành người một nhà. Thời gian thấm thoát thoi đưa chớp mắt một cái đã tới năm 1960. Những năm mà vấn nạn biểu tình tại Hàn Quốc đang ở thời kỳ đỉnh điểm nhất. Vì mọi người phản đối giới cầm quyền sử dụng chức vị của mình để chèn ép người dân, nữ sinh thường xuyên đến tiệm sách của Hyeju cũng đã thành công đậu kỳ thi tuyển cảnh sát và trở thành thanh tra nữ đầu tiên. Khi mọi chuyện vô cùng hạnh phúc thì niềm vui này đã nhanh chóng tan vỡ. Đêm đó, đội trưởng đang đi về một mình thì ông đã bị tấn công bất ngờ bởi một số người bí ẩn. Chúng không chỉ đánh mà còn đâm mấy nhát vào chân rồi bỏ ông lại tại một nơi tăm tối. Jong Han đang ở nhà tâm sự với vợ thì Ho Jong đột nhiên chạy tới gõ cửa liên tục. Anh ấy báo cho Jong Han biết tình hình nghiêm trọng của đội trưởng. Sau khi nhận được tin như sét đánh bên tai, cả hai vội vàng chạy tới bệnh viện. Mang theo tâm trạng sốt ruột như lửa đốt, Jong Han hốt hoảng xông vào phòng bệnh. Chỉ thấy đội trưởng toàn thân thấm đầy siro dâu đang nằm im lìm trên giường bệnh. Nhìn thấy tình cảnh của đội trưởng, Jong Han sốc đến nỗi không nói nên lời. Đợi đến khi bác sĩ đi ra, anh ấy thông báo với cả đội rằng tình hình của đội trưởng hiện tại vô cùng nguy cấp. Vì đội trưởng đã mất máu quá nhiều nên mọi người phải chuẩn bị tinh thần trước. Jong Han suy sụp đến nỗi quỳ xuống cầu xin bác sĩ cứu lấy đội trưởng. Cả đội ai cũng lo lắng và tiếc thương cho một người đội trưởng đã luôn tận tụy, lúc nào cũng giúp đỡ người khác. Tình cảm của họ bây giờ không chỉ là đồng nghiệp với nhau nữa mà giống như gia đình. Chuyện đã thành ra như vậy nên cả đội ưu tiên hàng đầu là tìm ra tên khốn đã ra tay dã man với đội trưởng. Người mà họ nghi ngờ đầu tiên đó là đám xã hội thâm Lee Jung Jae. Có lẽ bọn chúng muốn trả thù nên mới bón hành ngập miệng đội trưởng như vậy. Thế là hôm sau cả đội đã tới từng hang ổ của đám xã hội thâm để tra hỏi nhưng lại không có manh mối gì. Cuối cùng Jong Han đã gặp tên đàn em mê tín của Viper để hỏi thăm vì anh ta là một trong những kẻ dùng dao giỏi nhất khu vực. Sau khi làm lộ hung khí xử lý người của Viper, anh ta đã bị trừng trị bằng việc mất đi một con mắt. Hiện tại anh ta cũng đã trở thành một công dân gương mẫu rồi. Trong quá trình thẩm vấn, anh ta đã khai với Jong Han rằng côn đồ một khi ra tay thì chỉ tấn công theo bản năng, chứ bọn chúng không bao giờ tạo ra được vết thương khéo léo như hung thủ. Vừa đủ để giữ mạng đội trưởng nhưng lại khiến ông ấy hôn mê không thể tỉnh lại. Người có khả năng làm việc đó chỉ có thể là lực lượng đặc biệt làm việc trong quân đội. Chính vì vậy cả đội đã bắt đầu chuyển hướng vụ án sang đối tượng khác. Vì đội trưởng từng hoạt động trong quân đội nên mọi người nghi ngờ ông ấy có kẻ thù. Chỉ cần tìm ra manh mối từ người xung quanh thì có lẽ vụ án sẽ có tiến triển mới. Đúng lúc này thì cả sở phải tập trung lại để đội trưởng đội 2 phổ biến sự kiện mới. Thì ra sau bao năm cống hiến, sở trưởng đã lên chức phó cục trưởng. Ông ta cũng đặc biệt chọn người mới lên thay thế cho vị trí cũ của mình. Nhìn cả sở chỉ biết nịnh hót quan tâm tới cấp trên mà không hề hỏi han tình hình của đội trưởng đang nằm viện. Jong Han cảm thấy họ thật sự không phải là con người. Dù đội một bận rộn điều tra vụ án nhưng vẫn phải ra ngoài để chào đón sở trưởng mới. Nào ngờ người mới chuyển tới lại từng là cấp trên của Jong Han. Anh có một quá khứ không thể nào quên được khi hoạt động trong quân đội. Lúc đó tên sở trưởng Bích này là người đã bắt Jong Han hãm hại người vô tội. Đã vậy người bị hắn ra tay hãm hại lại đang mang trong mình một sinh linh nhỏ bé. Cũng vì chuyện này mà Jong Han đã bị ám ảnh suốt một thời gian dài. Cho tới hiện tại thỉnh thoảng anh vẫn nằm mơ thấy cơn ác mộng đó. Liếc mắt một cái ông ta cũng đã nhận ra Jong Han chàng lính trẻ năm xưa. Sau đó cả đội đã tập hợp lại để bày tỏ sự không hài lòng về sở trưởng mới. Rõ ràng ông ta là người đã được quan chức lựa chọn sẵn. Thế nên chắc chắn khi làm việc thì cũng không khác gì giới cầm quyền vô dụng kia. Mọi người đã điều tra về các mối quan hệ xung quanh đội trưởng. Thế nhưng ông ấy lại là một con người hoàn toàn cô độc.
Điều đó đồng nghĩa với việc không có ai thật sự đáng nghi ở bên cạnh ông ấy. Khi mọi người đang tuyệt vọng vì việc điều tra đi vào ngõ cụt thì cửa tủ đột nhiên mở ra. Nữ thanh tra Nancy đang ngồi co ro cúm rúm bên trong tủ. Căn cứ Sang-sun hay dùng để đọc tài liệu năm xưa bây giờ đã trở thành chỗ trú ngụ của cô nàng. Nancy nói rằng mình ngồi trong này đã nghe thấy cuộc trò chuyện của cả đội. Thế là cô quyết định kể cho mọi người nghe về một sự việc mà cô nghĩ nó có liên quan tới vụ án. Nancy là người có khả năng quan sát cao và tinh tế. Trong quá trình làm việc cô nhiều lần nhìn thấy đội trưởng đội một viết thư rồi gửi cho ai đó. Mỗi khi ông ấy làm vậy sẽ có một người đội trưởng khác đi theo. Có được manh mối quan trọng mọi người nhanh chóng tìm người đội trưởng kia để hỏi thăm. Jong-han không vòng vo mà trực tiếp hỏi anh ấy vì sao lại theo dõi đội trưởng của mình. Lúc đầu anh ấy tỏ ra mình không biết gì và không hề liên quan tới vụ án này. Đến khi Ho Jong xuất hiện với cuốn sách ghi chép toàn bộ những vụ hối lộ thì anh ấy mới chấp nhận tiết lộ bí mật cho cả đội biết. Thì ra đội trưởng đội 1 từng là lính đặc nhiệm khét tiếng trong quân đội. Trong quá trình ở quân đội, ông đã điều tra ra tất cả quan chức có liên quan tới chính phủ Nhật. Họ còn lập ra một cái hội tên là Sĩ quan tập hợp đám quan liêu ăn theo Nhật há miệng chờ sung. Khi đó bọn họ chỉ cần bán thông tin là có được một cuộc sống giàu sang. Ai mà có ngờ phó cục trưởng hiện tại lại là một thành viên của hội này. Vì không muốn đám cầm quyền tiếp tục hút máu nước nhà mà ngày nào đội trưởng cũng gửi thư lên quan chức cấp cao tố cáo hội sĩ quan. Cuối cùng những cố gắng của ông ấy cũng được đền đáp. Lãnh đạo của hội sĩ quan sau đó đã bị triệu tập điều tra. Để bản thân thăng chức thành công thành phó cục trưởng, sở trưởng cũ đã tìm đến lính đặc nhiệm từng là cấp trên của Jong-han nhờ ông ta xử lý đội trưởng. Ông ta làm vậy vì nghĩ rằng chỉ cần người biết bí mật động trời kia biến mất thì sau này sẽ không có ai phản đối bọn họ nữa. Phó cục trưởng còn đặc biệt yêu cầu ông ta đích thân làm việc đó vì mình coi trọng người làm việc cẩn thận. Điều kiện được đưa ra đó chính là chiếc ghế sở trưởng mà hắn luôn ao ước. Đó là lý do vì sao vào cái đêm định mệnh kia lính đặc nhiệm đã xuất hiện đánh úp đội trưởng khiến ông ấy bị thương đến nỗi suýt thì đi chầu Diêm Vương. Mấy tên quan chức bên này đang say sưa chè chén bên trong một bữa tiệc. Sau khi thành công lên chức sở trưởng, ông ta ngày càng có nhiều cơ hội được tiếp xúc với đám cầm quyền cấp cao. Người tham vọng như sở trưởng đương nhiên sẽ không từ bỏ cơ hội béo bở này. Ông ta không quan tâm đến lòng tự trọng của mình mà nhiệt tình chào hỏi mọi người xung quanh. Bất cứ ai có mặt trong cuộc tụ tập ngày hôm nay đều nắm trong tay quyền lực nhất định. Thế nên ông ta nhất định phải cố gắng thân thiết với họ. Cuối cùng tất cả mọi chuyện đã được phơi bày ra ánh sáng. Jong-han vì quá tức giận nên liều mạng đến chỗ phó cục trưởng bắt ông ta về đồn. Dù ông ta có vẻ chống đối nhưng với sức mạnh của Jong-han, ông cũng chẳng còn cách nào khác ngoài ngoan ngoãn theo anh ra ngoài. Nào ngờ vừa mới đến cửa, Jong-han đã bị lính của ông ta ngăn lại. Bọn họ có súng và lực lượng đông đảo nên nhanh chóng trấn áp được anh. Bên này người của sở trưởng vẫn đang giở thói bắt nạt Nancy. Ai mà có ngờ anh ta lại bắt cô đánh giày trong khi cô là cảnh sát. Thấy Nancy không chịu làm theo lệnh của mình, anh ta còn muốn ra tay quánh cô. Sang-sun không thể nhịn nổi thái độ tồi tệ của anh ta nữa nên lao vào dạy cho anh ta một bài học. Tuy nhiên tên này lại có khả năng chiến đấu khá là ổn áp. Do thân thể có phần nhỏ bé hơn nên Sang-sun đã bị anh ta hất văng ra. Gyeong-hwan thấy đồng đội của mình bị đánh thì lập tức tiến tới áp đảo. Cuối cùng lợi thế thân hình của anh đã khiến tên kia phải khuất phục. Cuộc chiến của mấy người cũng đã đến tai sở trưởng mới. Khi anh ta bảo Gyeong-hwan bỏ tay ra khỏi người của mình, Gyeong-hwan vẫn hiên ngang giải thích là do tên này bắt nạt Nancy nên anh mới ra tay. Nào ngờ ông ta lại mắng chửi anh vì cho rằng người của mình chỉ muốn dạy dỗ người mới một chút mà thôi. Sau đó sở trưởng đã đến bệnh viện nơi đội trưởng đang hôn mê. Ông ta thì thầm vào tai đội trưởng rằng hôm đó tôi nên xử lý ông chứ không nên để lại bất cứ cơ hội sống nào. Đúng lúc đó thì người của sở trưởng đã đi vào báo với hắn rằng họ có việc quan trọng cần giải quyết. Khi về tới đồn thì sở trưởng đã nhìn thấy Jong-han bị trói và phó cục trưởng đang to tiếng. Ông ấy giải thích rằng Jong-han là người đã nổi điên lên muốn bắt mình về đồn. Sở trưởng hỏi Jong-han muốn bắt phó cục trưởng vì tội danh gì thì anh lập tức trả lời anh muốn tống ông ta vào tù vì ông ta là kẻ chủ mưu đứng sau vụ án hãm hại đội trưởng của anh. Đã vậy anh còn định khai ra chuyện hai tên quan chức này theo phe Nhật nhưng đã bị sở trưởng ngăn lại. Sở trưởng cho rằng nạn nhân vẫn còn đang nằm trên giường bệnh. Hơn nữa anh cũng không có bằng chứng thì có quyền gì mà bắt phó cục trưởng. Đúng lúc này thì phép màu đã xảy ra, đội trưởng đã thật sự xuất hiện trước mặt mọi người. Điều này lập tức khiến phó cục trưởng và sở trưởng sợ xanh mặt mà không thể tin vào mắt mình. Ông ta vội vàng hỏi đội trưởng làm sao ông có thể tỉnh lại nhanh như vậy được. Đội trưởng cười khinh bỉ trước thái độ của ông ta rồi nói bây giờ nạn nhân đã tỉnh rồi nên sẽ cho lời khai chứng thực trong vụ án này. Jong-han nhìn thấy đội trưởng đã tỉnh lại thì vô cùng vui mừng. Dù ông ấy phải chống nặng và chân vẫn còn quấn băng nhưng việc ông tỉnh lại thật sự đã là một điều vô cùng kỳ diệu. Mọi người nhanh chóng vây quanh đội trưởng hỏi thăm tình trạng của ông ấy. Thấy vậy phó cục trưởng Choi lập tức muốn tống Jong-han vào tù không cho anh nói ra sự thật. Thế nhưng Jong-han đã nói bóng nói gió ông ta rằng chưa biết ai mới là người sắp được ăn cơm tòa đâu. Sau đó bọn họ đã cùng nhau vào phòng làm việc để nói chuyện. Đầu tiên đội trưởng gửi lời cảm ơn tới sở trưởng vì đã giữ lại mạng cho mình chứ không ra tay triệt để. Ông còn nói rằng chính sở trưởng Beck là người đã thừa nhận mọi hành vi mà anh ta làm với ông trong lúc đến thăm tại bệnh viện. Tiếp theo đó đội trưởng nhắc đến chi tiết ông đã bị Beck do xe ốc cắt gân gót chân. Vì đây là dấu vết lực lượng đặc biệt thường để lại nên rất dễ dàng để đoán được. Jong-han không muốn nói nhiều với bọn bán nước này nên nhanh chóng lấy ra bằng chứng quyết định. Thì ra anh và Hye-ju đã sớm biết được chuyện đội trưởng tỉnh lại. Để đảm bảo an toàn cho cả đội, hai người họ đã không nói chuyện này cho ai biết.
Đội trưởng sau khi tỉnh dậy đã chỉ cho Hyeju chỗ ông giấu bằng chứng. Thì ra đó là mảnh giấy viết tay thú nhận mọi hành vi xấu xa của Phó cục trưởng Choi và hình ảnh chứng minh ông ta có nguồn gốc từ Nhật Bản. Phó cục trưởng Choi bình tĩnh cho rằng đội trưởng không tố cáo ông ta ngay lập tức mà tới đây để nói chuyện, chứng tỏ là việc này vẫn có thể thương lượng. Đội trưởng không hề do dự xé đi bằng chứng trong tay rồi yêu cầu chỉ cần Phó cục trưởng Choi để yên cho đội 1 thì ông có thể bỏ qua chuyện họ đã bón hành ngập miệng mình. Ngoài ra dù đội 1 có làm gì, có điều tra về vụ án nào thì Phó cục trưởng Choi cũng không được can thiệp. Hơn hết hắn phải để các thành viên trong đội của ông được tự do. Jong Han thấy đội trưởng xé mảnh giấy viết tay thì lập tức phản đối. Anh không hiểu ý định của đội trưởng nên liên tục hỏi ông ấy vì sao lại làm như vậy. Họ dường như đã có thể bắt được mấy tên phản quốc này mà đội trưởng lại đưa ra quyết định đó. Các thành viên khác cũng giống Jong Han phản đối chuyện đội trưởng vừa làm. Thế nhưng ông ấy lại phá lên cười như đời ươi ăn phải bà. Thì ra ông ấy đã sớm chuẩn bị bằng chứng khác có tác động mạnh hơn đối với đám quan chức kia. Chuyện này chỉ là bệ đỡ để đội 1 có thể chốt hạ được toàn bộ hội sĩ quan. Khi các thành viên hỏi bằng chứng đó là gì thì đội trưởng không nói. Ông chỉ bảo mọi người sẽ sớm biết được thôi. Họ cho rằng điều mà cả đội để lại cho con cháu sau này không phải là tài sản khổng lồ mà là sự liêm khiết chân chính. Đó mới chính là thứ quý giá nhất mà họ đang nỗ lực bảo vệ. Phó cục trưởng Choi bên này đã đoán được đội trưởng có bằng chứng khác. Thế nên ông mới mặc kệ lời của Beck mà đồng ý với điều kiện trên. Hiện tại bệnh phong cùi đang lan truyền với tốc độ chóng mặt. Ở thời kỳ đó không có thông tin nhiều về căn bệnh này nên đối với người đã khỏi rồi thì họ vẫn bị đối xử rất bất công. Lúc này vợ chồng Jong Han đang cùng nhau đi chùa cầu nguyện. Jong Han và Hyeju đã kết hôn được 2 năm nhưng vẫn chưa có con. Đó cũng là lý do vì sao vợ chồng cô hay đi chùa để cầu nguyện. Trong những năm 60, chứng khoán đã trở nên phát triển và trở thành sân chơi mới đối với những người có tiền. Đối với những người chưa tiếp xúc với nó như Sang Sun thì sẽ nghĩ đó là cờ bạc. Còn đối với người đã thành thạo như Ho Jong thì lại xem nó là một sự đầu tư chính đáng. Thời thế thay đổi, tình hình tài chính của đất nước cũng thay đổi. Thế nên đối với những vụ án có liên quan tới chứng khoán, Phó cục trưởng Choi đã nhận được lệnh bỏ qua nó rồi giao chúng cho cảnh sát quốc gia. Sau đó ông ta đã phổ biến điều này lại cho sở trưởng biết. Cùng lúc đó thì một vụ ẩu đả đã xảy ra ở một văn phòng chứng khoán. Sau khi bị bón hành cho ra bã, anh nhân viên đó đã bị ném từ trên cao xuống. Nghi phạm là người có mái tóc dài và quấn băng ở tay. Tình cờ lúc đó Jong Han cũng đang đưa vợ về nhà. Thấy vụ án mạng xảy ra ngay sát bên mình, anh lập tức che mắt Hyeju lại rồi chạy tới đó kiểm tra tình hình. Không bao lâu sau, phía cảnh sát đã tập hợp tại hiện trường. Trong suốt quá trình xảy ra vụ án chỉ có một người duy nhất có thể đứng ra làm chứng. Thế nhưng anh ấy lại khai rằng mình không quen nạn nhân và chỉ là người qua đường. Vì nghĩ hung thủ có thể còn trốn trong tòa nhà nên mới chạy vào trong để tìm kiếm. Nạn nhân được xác định là nhân viên của văn phòng chứng khoán. Pháp y thông báo với cảnh sát rằng nguyên nhân khiến nạn nhân ra đi mãi mãi là vì đầu của anh ta bị va chạm mạnh trong lúc ngã xuống. Vì cổ tay anh ta có dấu vết bị bầm và quần áo thì rách ở nhiều chỗ, thế nên không thể nào là do anh ta tự ý làm chuyện dại dột. Mọi người nhanh chóng vào hiện trường thì phát hiện có dấu vết do giày để lại. Jong Han cảm thấy nó quen thuộc nên đã đem so sánh với giày của nạn nhân. Quả nhiên trên đó có vết mòn vừa mới để lại chưa được bao lâu. Sang Sun bên này đã tìm thấy lối đi khác của tòa nhà. Jong Han và Gyeong Hwan ở trên này kiểm tra kết sắt thì phát hiện nó đã được mở ra sẵn. Hai người vội vàng tìm kiếm xem có tài liệu nào được để lại không thì bất ngờ tìm thấy di thư do nạn nhân để lại. Cuối cùng mọi người về đồn để tập trung suy luận. Tất cả đều nghĩ đây là dấu vết mà hung thủ cố tình để lại. Điều này cũng chứng minh rằng hung thủ là người không có kinh nghiệm. Hiện trường anh ta để lại vô cùng xáo trộn, không hề đúng theo mục đích ban đầu. Đúng lúc này thì vợ nạn nhân đến tìm lại công lý cho chồng. Cô ấy vô cùng xúc động vì chồng mình đột nhiên rời xa nhân thế. Đồng thời cô cũng khẳng định chồng mình không có lý do gì để làm chuyện dại dột. Lúc này nhân viên trong công ty cũng đã có mặt để cho lời khai. Họ nói rằng dạo gần đây công ty có một cuộc điều tra. Mọi bằng chứng đều nhắm vào nạn nhân, cho rằng anh ấy tham ô. Đó cũng chính là lý do vì sao họ nghĩ anh ấy đã làm chuyện dại dột. Nhân viên còn lại nói rằng chính mắt mình đã nhìn thấy nạn nhân đã lấy tiền của khách hàng giấu làm của riêng. Anh ấy đã nhiều lần khuyên nạn nhân đừng tiếp tục hành động như vậy nhưng không thành công. Càng ai oán hơn khi lúc này vợ nạn nhân còn đang mang trong mình một sinh linh bé nhỏ. Cô ấy nói trước khi sự việc này xảy ra chồng cô đã từng nói rằng mình sắp gặp chuyện. Chỉ là cô không nghĩ biến cố mà chồng mình đối mặt lại là tấm vé về với đất mẹ. Sau đó người vợ muốn được xem di thư do chồng mình để lại. Chỉ cần nhìn sơ qua thì cô ấy đã biết đây không phải là chữ của chồng mình. Đã vậy cô còn đem thư tình lúc hai người yêu nhau đến để đề phòng trường hợp cảnh sát muốn giám định. Sau khi người vợ ra về, cả đội đã tập trung lại để cùng nhau suy luận. Gyeong Hwan nói văn phòng mà nạn nhân làm việc mặc dù vẻ ngoài là trụ sở nhưng bên trong lại trống trơn. Nhìn cứ như thể công ty đó sẵn sàng đóng cửa bất cứ lúc nào. Điều này khiến Sang Sun lập tức nghi ngờ đây là một công ty lừa đảo. Cả đội đang bàn bạc hăng say thì đội trưởng đưa một ông cụ mặc đồ cổ trang tới. Thì ra đây là bậc thầy về thư pháp được ông mời về để giám định chữ viết. Vừa xem qua thì bậc thầy lập tức khẳng định đây là chữ viết giả. Rõ ràng nó đã được để lại để ngụy tạo thành một vụ án không ai mong muốn. Sau khi hay tin đội 1 đang điều tra về một công ty chứng khoán, sở trưởng Beck đã lập tức gọi Jong Han và đội trưởng vào hỏi chuyện. Thế rồi ông ta đã bảo hai người giao vụ án này lại cho đội cảnh sát quốc gia. Thấy Jong Han không đồng ý, anh ta lập tức lấy tính mạng của anh ra để đe dọa. Đứng trước tình thế khó xử, đội trưởng chỉ có thể giả vờ chấp nhận với sở trưởng Beck sẽ ngưng vụ án này lại.
Thế nhưng bên trong ông vẫn cho các đội viên của mình điều tra âm thầm. Đêm đó Jong-han về nhà liền tâm sự với Hye-ju về tất cả chuyện đã xảy ra. Hôm sau các thành viên đã tìm một người chơi chứng khoán thường đến công ty của nạn nhân để hỏi thăm. Ông ấy khai rằng người thường xuyên đến đó nhất là một chàng trai khoảng 30 tuổi đi xe xịn và ăn mặc bóng bẩy vô cùng. Mỗi lần như vậy giám đốc của công ty còn đích thân ra chào hỏi và đón anh ta vào trong. Tối đến cả đội đã đến khu vực lối ra vào của công ty. Vì có một sĩ quan báo cáo rằng gần đó có một vài người từng bị bệnh phong cùi sống, thế nên họ có thể đã nhìn thấy hung thủ vào ngày hôm đó. Ban đầu không ai trong số họ chịu nói gì cho tới khi Jong-han đến. Một người phụ nữ trong số họ nhận ra Jong-han là người từng giúp mình nên đã cung cấp thông tin quan trọng. Bà nói rằng hung thủ là một người đàn ông tóc dài tay có quấn băng trắng. Jong-han có được manh mối quan trọng thì lập tức cảm ơn cô ấy. Sang-sun thấy người phụ nữ này tội nghiệp nên đã cho cô chút tiền để ăn uống. Cả đội trên đường về nhà đã gặp bạn của Jong-han là nhân viên ngân hàng. Tại đây anh ấy đã cung cấp một số thông tin cho họ. Đầu tiên là văn phòng này không phải công ty làm ăn chân chính mà được tạo ra để thao túng thị trường chứng khoán. Có nghĩa là người trong đó sẽ mua lại cổ phiếu của một công ty vô danh với giá rẻ mạt rồi dùng sức mạnh của tin đồn để nâng giá nó lên. Khi đó mọi người sẽ đổ xô đi mua loại cổ phiếu này. Thế rồi họ đã nhân cơ hội đó bán đi rồi bỏ trốn. Ngoài ra gần đây còn có một nhân vật tên là Sang Tae. Ông ấy là chủ của 3 công ty chứng khoán có tiếng toàn quốc. Vì là cựu quân nhân trong lĩnh vực kinh tế nên việc ông ấy hợp tác với quan chức cấp cao để thuận lợi thao túng thị trường là điều hết sức bình thường. Điều này sẽ khiến bọn lạm quyền đó có thêm được một số tiền khổng lồ từ người dân. Jong-han cho rằng nạn nhân là người đã lên kế hoạch vạch trần điều này nên mới bị bọn chúng xử lý không tiếc thương. Hôm sau cả đội lập tức đến công ty trên tìm gặp đại gia bóng loáng đó. Họ theo dõi anh ta thì tới được một sòng cá cược. Người bên trong dùng việc vật tay với nhau để thử thách đối phương. Qua việc quan sát họ đã kết luận được đối tượng mình cần phải bắt. Hiện tại có 3 người họ cần bắt chính là tên hung thủ tóc dài chủ sòng bạc và kẻ thao túng kia. Đêm đó Nancy đã tới tìm cả đội vì cô vừa tìm thấy một manh mối có phần quan trọng. Thì ra trong ngày nạn nhân ra đi mãi mãi có một công tố viên cũng bị xử lý ở một nơi cách đó không xa. Điều đặc biệt ở đây là công tố viên này đang điều tra về tội phạm chứng khoán. Tất cả đã được sáng tỏ, 2 nạn nhân bị xử lý đã hy sinh vì động tới việc vạch trần thao túng thị trường. Hôm sau cả đội đã đến sòng cá cược lần nữa để truy bắt tội phạm. Ban đầu Gyeong-hwan giả vờ lên thách thức tên tóc dài để hắn đấu một trận vật tay với hắn. Nếu anh thắng thì tiền chia cho tất cả mọi người, còn nếu anh thua thì sẽ để lại một cánh tay. Đứng trước sự khiêu khích đó, tên tóc dài hiếu thắng lập tức đồng ý. Rất nhanh sau đó anh ta đã bị Gyeong-hwan hạ gục hoàn toàn. Jong-han cũng không úp mở nữa mà thừa nhận mình là cảnh sát rồi nhanh chóng bắt 3 tên đầu sỏ về đồn. Khi thẩm vấn chỉ có hung thủ và chủ sòng cá cược là thừa nhận tội danh, còn tên đại gia kia thì không chịu khai bất cứ thứ gì. Sau đó sở trưởng Beck đã dẫn cảnh sát quốc gia vào bắt Jong-han phải giao lại tội phạm và toàn bộ hồ sơ vụ án cho họ. Jong-han không đồng ý nên lập tức chạy đi hỏi đội trưởng. Từ thông tin của ông ấy anh mới biết kẻ bóng loáng kia lại là cháu trai của Sang Tae. Việc chuyển vụ án sang cảnh sát quốc gia chính là tạo đường thoát thân cho anh ta. Jong-han không muốn đầu hàng dễ dàng như vậy nên anh vội vàng chạy ra ngoài ngăn họ lại. Rồi anh ngạo nghễ nói rằng tội phạm chứng khoán thì họ có thể đưa đi, nhưng nghi phạm xử lý người mà anh đã bắt được thì không liên quan gì nên phải ở lại. Sở trưởng Beck rất muốn phản bác nhưng Jong-han có đầy đủ lý lẽ nên anh ta không nói được gì. Dù không tống được tên thao túng kia vào tòa nhưng họ đã kết án được hung thủ thật sự. Sau đó Ho Jong còn tìm thấy dấu vết để lại trong di thư giả của nạn nhân. Ai mà có ngờ người làm giả nó không ngờ lại là đồng nghiệp của anh ấy. Vụ án kết thúc, Jong-han và Hye-ju đã đến thăm vợ nạn nhân. Cô ấy đã hạ sinh đứa con đầu lòng và không ngừng cảm ơn Jong-han vì đã lấy lại được công bằng cho người chồng quá cố. Vào những năm sau, thị trường chứng khoán ở Hàn Quốc đã giải thể do thao túng khiến hơn 5.000 người dân tổn thất kinh tế. Đó cũng chính là lời cảnh tỉnh dành cho tham vọng của con người. Hôm sau khi Jong-han và đội trưởng đang trò chuyện thì Ho Jong vội vàng chạy vào. Anh gấp gáp báo với 2 người họ rằng đêm qua đã xảy ra một vụ oánh người cướp của. Nạn nhân là 3 người đàn ông gọi là đã có tí tuổi. Lúc bị tấn công cả 3 đều đang trong tình trạng say xỉn. Bọn cướp cố tình chọn những người khá giả và nhân lúc nạn nhân mất khả năng chống cự để tấn công rồi cướp đi toàn bộ tiền của họ. Mọi người còn chưa nói được bao lâu thì Nancy đã gấp gáp vào trong báo tin. Vừa mới có thêm một vụ án xử lý người đi đường vừa được báo cáo. Lần này nạn nhân là một người phụ nữ đã có gia đình. Jong-han thắc mắc không biết vì sao tất cả các vụ án đều dồn vào đội anh. Nghe vậy Nancy đã nhanh nhảu giải thích rằng mọi người trong đồn đang chuẩn bị đón cảnh sát quốc gia nên không ai quan tâm tới việc phá án. Đội một bất đắc dĩ đành phải chia người ra giải quyết cả 2 vụ. Gyeong-hwan và Sang-sun bên này đi hỏi thăm những người xung quanh khu vực xảy ra vụ cướp. Điều bất ngờ ở đây là thời gian xảy ra vụ án vẫn chưa tới giờ giới nghiêm, nhưng không một ai trong thời điểm đó nhìn thấy thứ gì đáng ngờ. Sang-sun nghi ngờ bọn cướp này có đồng bọn với nhau. Gyeong-hwan thắc mắc không biết vì sao bọn chúng lại hành động ở nơi này. Nghe vậy Sang-sun lập tức giải thích rằng khu vực này tập hợp những người giàu có nhất của thành phố. Vậy nên việc bọn cướp hành động ở đây cũng là điều dễ hiểu thôi. Bên này Jong-han và Ho Jong đã dắt tay nhau tới hiện trường vụ án. Nạn nhân bị hãm hại vô cùng tàn nhẫn nên người cô ấy chỗ nào cũng có vết siro dâu. Nguyên nhân cô ấy ra đi mãi mãi là vì mất quá nhiều siro dâu một lúc. Thời gian đi chầu Diêm Vương là vào khung thời gian từ 4 đến 5 giờ sáng. Hung khí được con trai nạn nhân khai là dao gọt trái cây. Ho Jong thấy hiện trường không có dấu vết chống cự nên cho rằng nạn nhân đã bị xử lý trong lúc ngủ say.
Ngoài ra trên người nạn nhân còn có một vết cắt trên ngón tay trỏ. Đó là toàn bộ kết quả khám nghiệm pháp y được bác sĩ báo cáo. Sau đó Ho Jong và Jong Han đã ra ngoài lấy lời khai của con trai nạn nhân. Cậu bé nói đêm qua cậu không phát hiện điều gì bất thường. Thường ngày mỗi buổi sáng mẹ thường vào phòng gọi cậu bé dậy. Nhưng hôm nay cậu không thấy mẹ vào gọi nên mới vào phòng mẹ kiểm tra thì thấy cảnh tượng đó. Khi Jong Han hỏi cậu bé không phải đi học sao thì cậu bé buồn bã trả lời rằng do bản thân bị bệnh phổi nên cậu nhóc không thể đến trường được mà chỉ ở nhà quanh quẩn. Ngoài ra hoàn cảnh gia đình này còn buồn hơn khi Jong Han hay tin bố cậu bé đã ngỏm củ tỏi từ năm ngoái. Ông đã nhận được một vé đi chầu Diêm Vương vì rơi xuống nước trong lúc đánh cá. Sau đó có một cảnh sát đã phát hiện được dấu giày ở phía sau nhà. Ho Jong lập tức dự đoán có thể hung thủ là người quen thuộc với nạn nhân. Vì trong nhà không có dấu hiệu trộm cướp nên có thể đó là hành vi muốn trả thù. Gyeong Hwan và Sang Sun bên này họ đã tìm tới những người đàn ông trung niên bị tấn công. Thế nhưng cả ba người họ lại nói rằng mình không nhớ gì cả. Vì lúc đó cả ba đang say ngoác cần câu rồi còn bị bón hành cho ngập miệng nên không ai có manh mối gì cả. Điểm chung là tất cả nạn nhân đều đi ra từ một quán bia đắt tiền. Có lẽ đó chính là lý do bọn cướp chọn họ làm mục tiêu. Người cuối cùng chỉ nhớ được chi tiết vật dụng mà bọn cướp dùng để tấn công họ là dùi cui, thứ mà cai ngục hay dùng trong phim. Bên này Jong Han đã lấy được lời khai của hàng xóm. Mấy cô khai rằng gia đình nạn nhân vừa giàu có vừa hiền lành nên không có ai là kẻ thù. Chồng nạn nhân là người sở hữu một khu đất có giá trị, con trai của họ cũng rất ngoan. Vậy nên đây hoàn toàn là một gia đình kiểu mẫu trong mắt mọi người. Chỉ có điều chỉ một năm sau khi chồng về với ông bà tổ tiên, người vợ đã có tình mới. Ban đầu hai người họ chỉ dám lén lút gặp nhau nhưng dạo gần đây đã công khai mối quan hệ của mình. Jong Han có được manh mối quan trọng nên lập tức đến gặp bạn trai nạn nhân. Hiện tại anh bạn trai này đang làm quản lý của một nhà hàng nổi tiếng. Hai người đã gặp được nhau khi nạn nhân đến đó làm khách hàng. Người bạn trai khai rằng ngày xảy ra vụ án anh ấy có đến gặp nạn nhân nhưng đã về từ lúc 2 giờ chiều. Đêm đó sau khi kết thúc ca làm anh đã về thẳng nhà rồi ngủ mà không ra ngoài cho đến khi trời sáng. Bà chủ nhà của anh có thể làm chứng cho điều đấy. Hai người thường cãi nhau vì mấy vấn đề nhỏ nhặt nhưng mối quan hệ của cả hai vẫn vô cùng tốt. Mối quan hệ của bạn trai và con trai nạn nhân cũng ổn định vô cùng. Ban đầu cậu bé không thích anh ta cho lắm nhưng dạo gần đây đã tiến triển hơn rất nhiều. Đã vậy họ còn thường xuyên du lịch đó đây với nhau. Bên này Phó cục trưởng Choi đã tới gặp Sở trưởng Beck. Hắn yêu cầu anh ta vài ngày nữa phải tập hợp lực lượng tới trung tâm thương mại để bảo vệ phu nhân của hội sĩ quan đi mua sắm. Sở trưởng Beck ban đầu muốn từ chối vì việc này tốn quá nhiều nhân lực, nhưng sau đó anh ta đã bị Phó cục trưởng Choi mắng và ép buộc phải làm điều đó. Sở trưởng sau đó đã nhanh chóng bảo người trong sở phải dọn dẹp mấy vụ buôn lậu ở trung tâm mua sắm trong thời gian sớm nhất. Họ cần phải lặng lẽ thực hiện điều này, không được để Phó cục trưởng Choi biết. Jong Han sau đó đã tới nhà người bạn trai để hỏi thăm bà chủ. Bà ấy có thể làm chứng việc người bạn trai về nhà lúc 10 giờ tối. Nhưng từ đó trở về sau thì bà không biết vì lúc đó bà đã ngủ say. Sau đó Nancy đã đem dụng cụ in dấu giày tới để Jong Han kiểm tra. Quả nhiên nó hoàn toàn trùng khớp với đôi giày mà người bạn trai thường mang. Ho Jong còn tìm thấy được trong nhà anh ấy một cái áo sơ mi bị dính siro dâu. Tất cả manh mối mà họ thu thập được đều hướng về anh bạn trai. Khi Jong Han gặp con trai của nạn nhân, cậu bé cũng có cùng lời khai trên. Ngoài việc cho rằng chú ấy rất tốt thì cậu bé nghĩ bạn trai của mẹ không có lý do gì để hãm hại người yêu mình. Chỉ có điều là trước khi vụ án xảy ra cậu bé đã thấy mẹ cãi nhau với bạn trai. Vì chú ấy muốn mẹ cậu bán khu đất giá trị kia lấy tiền cho chú ấy mượn. Gyeong Hwan và Sang Sun bên này vẫn tới khu vực bị cướp để quan sát thì đêm nay đụng phải lực lượng tiên phong. Chúng không biết thân phận hai người là cảnh sát nên muốn làm tiền. Sau đó Sang Sun đã lấy thẻ cảnh sát của mình ra để chứng minh. Khi anh nhìn thấy bọn chúng cầm dùi cui trên tay thì lập tức bắt về đồn vì cho rằng mấy vụ cướp gần đây là do chúng làm. Jong Han bên này đã đưa bạn trai nạn nhân về đồn thẩm vấn. Trước bằng chứng cảnh sát đưa ra, anh ấy chỉ có thể nói mình không biết gì. Jong Han yêu cầu anh ấy mặc cái áo dính máu vào người thì thấy anh ta mặc chật vô cùng. Điều này cho thấy một là chiếc áo này là bằng chứng giả do hung thủ thật sự tạo ra, hai là nó chỉ vô tình xuất hiện mà thôi. Sau đó bạn của người bạn trai đã đến đồn để làm chứng thời gian ngoại phạm. Anh ấy khẳng định bạn mình đã ngủ từ khoảng 2 đến 7 giờ sáng và không hề rời khỏi nhà. Gyeong Hwan bên này đang thẩm vấn lực lượng tiên phong nhưng họ liên tục phủ nhận. Cả ba đều khẳng định bản thân thật sự không phải là hung thủ của vụ cướp. Sau đó người quản lý đã tới đồn để làm chứng cho cấp dưới. Anh ta nói đêm đó đã đi ăn với cả đội nên không có chuyện người của mình đến khu vực đó oánh người cướp của. Cùng một lúc cả hai vụ án của đội 1 đều đi vào ngõ cụt. Điều này khiến cả đội vừa bối rối vừa bất lực không biết nên làm thế nào. Những ngày sau đó Sang Sun và Gyeong Hwan thường xuyên tới khu vực bị cướp để quan sát, còn Jong Han thì tới thăm gia đình nạn nhân. Anh định vào trong xem tình hình đám tang thì đột nhiên nhìn thấy con trai nạn nhân đang cười rất thỏa mãn. Cảnh tượng đó lập tức khiến Jong Han nghi ngờ cậu nhóc. Nếu con trai là người ra tay với mẹ thì điều này quá khủng khiếp. Thế nên Jong Han tự trấn an bản thân rằng cậu bé không làm gì sai cả. Đúng lúc đó thì Nancy tìm tới cả đội thông báo một chi tiết quan trọng. Cô đã tìm thấy hồ sơ ghi lại vụ án của chồng nạn nhân. Điều kỳ lạ nhất trong sự ra đi này là nạn nhân từng có thời gian hoạt động như vận động viên bơi lội nhưng lại ngỏm củ tỏi vì đuối nước. Tình tiết này khiến mọi người vô cùng khó hiểu. Sau đó Jong Han lại một lần nữa tới tìm cậu con trai của nạn nhân. Khi được hỏi về sự ra đi mãi mãi của bố, cậu bé khai rằng lúc đó bố mình uống nhiều rượu còn cậu bé thì ngủ quên nên tai nạn mới xảy ra.
Chưa hỏi được bao nhiêu thì người con trai ho vài tiếng bảo mình cần phải uống thuốc rồi rời khỏi đó. Thế là Jong-han lập tức bảo Ho Jong điều tra về hồ sơ bệnh án của cậu bé xem có điều gì bất thường không. Cuối cùng anh đích thân tới trường học để hỏi thăm tình hình bệnh tình của cậu nhóc. Trước khi bệnh phổi trở nặng, cậu bé cũng từng đến trường như bao đứa trẻ khác. Cô giáo không có cái nhìn xấu mà cho rằng cậu bé rất ngoan. Thế nhưng một chi tiết trùng hợp đến kỳ lạ đã xảy ra khiến cô giáo nhớ mãi. Khi đi học, cậu bé từng gặp một con mèo hoang và chăm sóc nó. Nhưng không hiểu vì sao chỉ mới được mấy ngày thì con mèo đó đã đi chầu Diêm Vương. Sau khi về đồn, Jong-han đã nói ra suy nghĩ của mình. Anh nghĩ rằng rất có thể hung thủ thật sự là người con trai. Đội trưởng và Ho Jong lập tức không đồng ý với suy nghĩ của anh. Nếu con trai là người hãm hại mẹ thì điều này cũng quá tàn nhẫn rồi. Jong-han có một suy luận táo bạo rằng cậu bé đã cố tình tạo ra hiện trường để có chứng cứ ngoại phạm cho bản thân. Ngoài ra, sự ra đi mãi mãi của bố cậu bé cũng có quá nhiều điểm kỳ lạ. Rõ ràng anh ấy ngỏm củ tỏi vào tháng 3 nhưng tới tháng 5 con trai mới đi kê đơn thuốc ngủ. Nó hoàn toàn giống với việc cậu bé cố tình làm vậy để người ngoài cảm thấy mình đang thương tiếc cho bố. Còn về vết siro dâu được tìm thấy ở nhà bạn trai, Jong-han nghĩ có thể cậu bé đã lấy máu mẹ mình từ trước rồi bôi nó lên áo để đổ tội cho người khác. Mọi thứ có vẻ hợp lý nên Jong-han và Ho Jong lập tức lên đường tới nhà cậu bé. Họ không ngờ mình đã nhìn thấy cậu ấy vừa đọc báo vừa cười không ngừng, cứ như thể chưa từng có sự mất mát nào. Tiếng nói của Jong-han đã làm cậu bé giật mình và thay đổi thái độ ngay lập tức. Quả nhiên vết cắt trên tay mẹ từ vài ngày trước vụ án là do người con trai cố tình làm ra trong lúc mẹ cắt trái cây. Rất nhanh cả hai đã bắt cậu bé về đồn để thẩm vấn trực diện. Ban đầu cậu bé nhất quyết không thừa nhận chuyện mình làm. Cho đến khi Jong-han cho cậu bé xem ghi chú toàn bộ vụ án, cậu bé mới nói mình đã hãm hại bố mẹ mình. Cậu ta giải thích rằng người bố là vì không cho cậu thừa hưởng mảnh đất, còn người mẹ là vì quen bạn trai chỉ sau 1 năm bố đi chầu Diêm Vương. Sau đó Jong-han còn hỏi về việc vì sao cậu lại hãm hại con mèo trong khi nó không làm gì nên tội. Đến bây giờ cậu nhóc mới lòi ra bộ mặt biến thái tâm thần dù còn rất nhỏ tuổi. Cậu ta còn thông minh thách thức rằng bản thân đã cố thực hiện xong 2 vụ này trước khi bản thân 14 tuổi. Vì nếu là trẻ chưa tới tuổi trưởng thành thì dù có phạm tội gì thì nặng nhất chỉ là đi cải tạo trong trại. Điều này lập tức khiến Jong-han và Ho Jong phát điên lên. Mấy ngày hôm nay Sang-sun vẫn thường xuyên ở gần khu vực bị cướp. Đêm nay anh đã giả dạng thành một người khá giả say xỉn để dụ bọn cướp ra mặt. Khi chúng xuất hiện và tấn công anh bằng dùi cui, may mắn là anh đã chuẩn bị sẵn một cái bát trên đầu nên hoàn toàn không bị thương gì. Cùng lúc đó thì Gyeong Hwan xông lên giải cứu đồng đội. Rất nhanh cả hai đã tóm được bọn chúng mang về đồn. Điều đặc biệt ở đây là bọn cướp toàn là trẻ vị thành niên. Hiện chúng đang làm việc tại lực lượng tiên phong. Vì bọn trẻ này mồ côi không cha không mẹ nên phía lực lượng tiên phong đã chiêu mộ và cho chúng chỗ ăn chỗ ở. Nào ngờ những điều đó chỉ là vỏ bọc bên ngoài. Đến khi bọn trẻ này khai ra thì mọi người mới biết sự thật. Những đứa trẻ ở đó đều được đánh số hiệu cho riêng mình. Chúng không chỉ bị bóc lột mà còn phải chịu những trận đòn dã man. Đó chính là lý do bọn trẻ thả ngồi tù chứ không muốn quay về đó. Sau khi biết được mọi chuyện, cả đội đã hẹn nhau ngày mai sẽ tới hang ổ của bọn lạm quyền này cho chúng một trận. Jong-han bên này đang trên đường theo cậu con trai về nhà. Nào ngờ sau đó anh rút súng ra dọa bắn khiến cậu bé xin lỗi không ngừng. Khi thấy súng không có đạn thì cậu bé mới thể hiện bản chất thật của bản thân. Thì ra chẳng hề có sự hối lỗi nào ở đây cả. Thấy cậu nhóc không biết hối cải, Jong-han đã nói cho cậu biết một sự thật. Năm xưa mẹ cậu bé sợ con mình có bệnh trong người sẽ bị bạn bè trong trường bắt nạt. Vậy nên bà ấy đã khai gian tuổi con trai nhỏ hơn 1 tuổi. Điều đó có nghĩa là hiện tại cậu bé hoàn toàn đã qua tuổi 14. Vì vậy Ho Jong đã nhanh chóng lấy ra còng tay bắt hung thủ về đồn vì họ đã có đầy đủ bằng chứng. Hôm sau cả đội đã lên đường tới hang ổ của bọn lực lượng tiên phong. Họ dùng súng đe dọa lãnh đạo rồi thả bọn trẻ ra ngoài hết. Khi lãnh đạo chửi Jong-han là tên khốn thì đã bị anh bắn vào biển tên để cảnh cáo. Phó cục trưởng Choi hôm nay đang định tới nhà hàng thì đột nhiên bị bắt. Họ là người đến từ phòng công tố đặc biệt và bắt ông ta với lý do liên quan tới tài sản. Hai vợ chồng Jong-han từ lâu đã khát cầu có được một đứa con kháu khỉnh. Lần này ông trời đã không phụ lòng họ mà ban cho Hye-ju một em bé. Sau khi biết tin, Jong-han mừng như bắt được vàng. Anh còn hứa với vợ rằng cả hai sẽ cùng nhau nuôi dạy con trưởng thành trong một môi trường hoàn hảo. Hôm sau một người bạn của Nancy đã tới đồn cảnh sát để báo án đồng nghiệp bị mất tích. Cơ quan cho rằng đồng nghiệp của cô có thể chỉ về quê thôi. Nhưng bạn Nancy phủ nhận vì đồ đạc của người bị mất tích vẫn còn ở nhà máy. Cô cũng đã từng báo chuyện này cho cảnh sát vì đây không phải trường hợp đầu tiên. Nhưng đội 2 lại kết thúc nó chóng vánh dù chưa tìm được bằng chứng gì xác thực. Jong-han tức giận tới hỏi thành viên của đội 2 thì anh ta đưa ra kết luận. Công nhân ở nhà máy nghỉ việc rất nhiều nên không chắc là có mất tích hay không. Lời anh ta nói càng khiến Jong-han tức giận hơn vì cách làm việc thiếu trách nhiệm đó. Thế là anh đã bảo đội 2 đưa lại tài liệu vụ án để các thành viên trong đội của mình điều tra cho ra lẽ. Sau đó đội 1 bắt đầu thẩm vấn bạn của Nancy. Theo những gì cô ấy khai báo thì đã có 5 nữ công nhân bị mất tích kể từ tháng 10 năm ngoái. Các nạn nhân đều có chung một đặc điểm, đó là xinh đẹp và tốt bụng. Ngoài ra cứ mỗi đầu tháng nhà máy cô đang làm việc đều sẽ họp bàn một lần. Điều kỳ lạ ở đây là các cô gái đều bị mất tích sau cuộc họp đó từ 1 đến 2 ngày. Sau khi thẩm vấn xong, đội 1 lập tức lên đường đến nhà máy dệt may. Quản lý khai rằng ở đây không chỉ có 5 mà còn rất nhiều người khác đã biến mất. Ông ấy nghĩ họ chỉ đơn giản là không muốn làm việc nữa nên mới nghỉ việc mà không xin phép. Đúng lúc này Jong-han nhìn thấy một nữ công nhân bị thương ở mặt.
Anh cảm thấy cô ấy dường như có điều muốn nói nên lập tức đá mắt với Sang Sun. Sau khi nhận được tín hiệu ngầm, Sang Sun lập tức dụ quản lý sang chỗ khác. Sau sự tra hỏi của Jong Han, cô ấy thành thật khai rằng mình đã bị quản lý nhà máy oánh lên bờ xuống ruộng. Ông ta là người thường lấy tiền của nhân viên mà không rõ lý do. Nếu người nào cố gắng chống trả thì sẽ bị ông ta cho ăn đấm ngay lập tức. Jong Han nắm được điểm mấu chốt nên nhanh chóng hỏi nữ công nhân: quản lý có thường xuyên bón hành cho ra bã những người bị mất tích không? Thế nhưng nữ công nhân không rõ điều đó nên không thể cung cấp thông tin cho anh được. Vì quan tâm đến đồng nghiệp đang bị mất tích nên nữ công nhân đã tiết lộ cho Jong Han một manh mối quan trọng. Cô nói rằng trong mỗi một cuộc họp hàng tháng, chủ của nhà máy thường đến đây để phổ biến thông tin. Cho đến khi cuộc họp kết thúc, anh ta sẽ chỉ định cho quản lý xem công nhân vừa mắt mình. Điều này không khác gì bắt công nhân trong nhà máy làm tiếp viên cả. Sau đó Jong Han đã đưa đội của mình đến chỗ chủ nhà máy. Anh ta có thái độ vô cùng hống hách và không đồng ý cung cấp bất kỳ thông tin nào. Thậm chí là anh ta còn muốn tấn công Jong Han như một thói quen. Nhưng cuối cùng anh ta đã bị cưỡng chế kịp thời rồi bắt đem về đồn. Cấp dưới của sở trưởng thấy đội 1 bắt một nhân vật có máu mặt nên lập tức báo cho sếp hay tin. Thì ra mấy hôm trước sở trưởng Bích đã có một cuộc gặp gỡ với mấy cậu ấm trong hội sĩ quan. Chúng đã gây ra tai nạn nên cần sở trưởng xử lý giúp. Anh ta đã nhân cơ hội đó bảo mấy cậu ấm xóa sổ giúp mình phó cục trưởng Choi. Đó là lý do vì sao phó cục trưởng Choi đã bị bắt trong tập trước. Sau đó sở trưởng Bích lập tức tới phòng làm việc rồi đấm vào bụng Jong Han. Anh ta chửi Jong Han rằng vì sao anh chưa có bằng chứng mà lại dám bắt người của tập đoàn đã hỗ trợ kinh phí rất nhiều cho đất nước. Sau đó anh ta còn mặc kệ ánh mắt của người xung quanh, xin lỗi nghi phạm một cách kính cẩn rồi thả hắn ra. Sang Sung muốn tiến tới ngăn lại nhưng Jong Han lại bảo không cần. Vì có nhiều kinh nghiệm trong việc này nên Jong Han biết chỉ cần cố gắng tìm bằng chứng xác thực thì sẽ có thể tống nghi phạm vào tù. Đúng lúc này thì Nancy vào báo tin có một cơ thể lạnh giá được tìm thấy ở trong rừng. Mọi người lập tức tới hiện trường thì mới phát hiện nạn nhân chính là đồng nghiệp của bạn Nancy. Khi đi chầu Diêm Vương, cô ấy vẫn còn mặc đồng phục của nhà máy dệt may. Điều kỳ lạ ở đây là cơ thể cô ấy vẫn còn nguyên vẹn. Thông thường thì cơ thể động vật chỉ cần ngỏm củ tỏi 2 ngày là đã bị thú trong rừng gặm nhấm. Nhưng cho tới lúc này cơ thể nạn nhân vẫn không có dấu hiệu gì bất thường. Jong Han vén tóc nạn nhân lên thì tình cờ phát hiện cô ấy trang điểm rất kỳ lạ. Đây rõ ràng là hóa trang theo kiểu geisha, một loại nghệ thuật của Nhật Bản năm xưa. Pháp y sau khi kiểm tra thì kết luận nạn nhân đã ngỏm củ tỏi cách đây 15 ngày. Thông qua dấu vết trên cơ thể thì cô ấy đã bị hãm hại. Sau đó hung thủ đã tấn công nạn nhân tới khi cô không còn thở rồi ném cơ thể cô từ trên vực cao xuống. Ngoài ra nạn nhân còn có dấu hiệu cho thấy cô đã nôn khi bị hãm hại. Trong miệng cô ấy còn sót lại một mảnh dứa và đặc biệt là tay cô ấy còn có vết tiêm. Sau khi kiểm tra họ mới biết thứ thuốc được tiêm vào người cô là cỏ mẽo. Tất cả điều này đều hướng tới bọn nhà giàu vì đây là thói quen ăn chơi của chúng. Jong Han nghĩ bây giờ chỉ cần tìm được người bán thuốc cho bọn chúng là sẽ có bằng chứng xác thực. Đội trưởng còn tìm thấy một bài báo có manh mối quan trọng. Trong ngày họp đầu tháng của nhà máy, 4 công tử nhà giàu đã tụ lại cùng chơi tennis với nhau. Điều này khiến Jong Han nghi ngờ rằng hung thủ có thể không chỉ là một người mà có tới 4 nghi phạm. Bọn chúng là con ông cháu cha gồm 4 người gọi là hội tennis group. Chủ nhà máy dệt may chính là người thừa kế của một tập đoàn lừng lẫy. Đó cũng chính là lý do vì sao hắn ta lại kiêu ngạo như vậy. Sau đó đội 1 đã đi tìm 4 người họ để thẩm vấn. Chúng không trả lời vào trọng tâm mà cứ liên tục đe dọa rằng chỉ cần đụng tới chúng thì sẽ sớm bị sa thải. Jong Han nhìn thấy trong đó có một tên bị cào trên cổ nên lập tức hỏi. Nào ngờ hắn ta chỉ trả lời rằng mình bị mèo phá một tí thôi. Rõ ràng đây là lời nói dối trắng trợn của hắn. Nó có thể là nguyên nhân mà pháp y tìm thấy phần da dưới móng tay của nạn nhân. Tiếp theo Jong Han và Sang Sun đến quán rượu mà bọn chúng thường tụ tập để hỏi thêm thông tin. Thế nhưng bà chủ ở đó không chịu tiết lộ bất cứ điều gì. Khi hai người rời đi thì tình cờ gặp một cô gái, đó là người đã từng được đội 1 giúp lấy lại tài sản. Thế nên khi thấy Jong Han thì cô lập tức chạy tới mời hai người dùng cơm. Tuy nhiên anh chỉ hỏi thăm cô nàng mấy câu rồi rời khỏi đó. Chủ quán rượu thấy nhân viên của mình nói chuyện với thanh tra thì tiến tới hỏi. Sau khi nghe cô gái nói đó là những vị thanh tra tốt bụng duy nhất ở đồn cảnh sát thì bà chủ đã có cái nhìn khác hơn về hai người họ. Sau khi về đồn, cả đội đang cùng nhau chia sẻ thông tin thì mẹ nạn nhân tới. Người con gái mà bà ấy luôn yêu thương nay chỉ còn lại một tấm ảnh. Điều này khiến người mẹ tự trách bản thân mình rất nhiều vì bản thân chính là gánh nặng của con gái. Nếu bà khỏe mạnh hơn thì đã không để cô đến thành phố làm việc. Vậy thì thảm kịch này cũng không xảy ra với con gái bà. Nhìn thấy bà đau lòng như vậy, Jong Han cũng không biết phải an ủi bà như thế nào. Anh chỉ đưa một cái khăn tay để bà lau nước mắt rồi hứa rằng bản thân nhất định sẽ bắt được hung thủ để con gái bà được yên nghỉ. Đám công tử bên này đang tụ tập với nhau để giải quyết vụ án. Vì vấn đề nghiêm trọng nên chúng đã xảy ra cãi vã với nhau. Sau đó tên đeo kính tình nguyện lấy ra một loại rượu quý hiếm để biếu những người còn lại coi như giảng hòa. Nhưng hắn lại không uống mà lại viện cớ nhà mình có việc rồi rời khỏi đó. Bên này Hyeju đang ở tiệm sách thì đột nhiên thấy bà chủ quán rượu tới tìm mình. Thì ra cô ấy đang định khai toàn bộ chuyện mình biết cho phía cảnh sát. Sau khi Jong Han và các thành viên đến, cô ta bắt đầu thừa nhận cả 4 vị thiếu gia kia đều nghiện bột mì Mỹ và thường xuyên dùng vũ lực. Chúng không chỉ hành hạ mấy cô gái ở quán rượu mà còn xem họ như một món đồ chơi để giải trí. Kẻ tồi tệ nhất trong 4 người đó chính là tên đeo mắt kính. Hắn tra tấn phụ nữ không chớp mắt và hành hạ họ vô cùng dã man. Đương nhiên 3 người còn lại cũng không hề vô tội. Chúng chính là những kẻ đã đứng nhìn và tận hưởng nó như một thú vui.
Hôm xảy ra vụ án đã có một chuyện kỳ lạ xảy ra. Chúng không cần nhân viên vào tiếp rượu mà còn về rất sớm. Điều này chứng tỏ sau khoảng thời gian đó chúng đã tới hiện trường để giải quyết vụ án. Không những vậy, mấy tên đó còn bắt phụ nữ ăn mặc như gây ra rồi chụp ảnh lại. Bà chủ quán rượu đã lén giữ nó lại với hy vọng rồi sẽ có một ngày đưa được chúng ra trước pháp lý. Trong mắt cô, mấy tên cặn bã này không khác gì quái vật cả. Nào ngờ trên đường ba tên này về nhà thì đã vô tình gặp tai nạn rất nghiêm trọng. Khi đội 1 tới hiện trường thì 2 trong số 3 tên đó đã không còn thở nữa. Trong 3 người chỉ có duy nhất một người được đưa đi cấp cứu kịp thời. Trong khi tìm kiếm manh mối trong xe, họ đã tìm thấy một manh mối vô cùng quan trọng. Khi trở về đồn, cả đội lập tức họp với nhau để bàn bạc cách giải quyết. Jong-han đương nhiên là nghi ngờ độ xác thực của vụ tai nạn này. Đối với anh, việc chỉ có 3 trong 4 tên trên xe chứng tỏ có điều gì đó đang được che giấu. Có thể kẻ còn lại đã cố tình xử lý tất cả đồng phạm để diệt khẩu tự cứu lấy bản thân mình. Sau khi điều tra, Jong-han đã phát hiện ra điểm mấu chốt, đó chính là hướng của chuyến xe. Bình thường nếu gây tai nạn, tài xế sẽ rẽ vô lăng sang một hướng khác, nhưng đằng này xe lại đi thẳng. Có thể thấy tài xế đã cố tình tạo nên vụ tai nạn nghiêm trọng này. Anh lập tức nhận ra người duy nhất còn sống sót ở bệnh viện sẽ gặp nguy hiểm nên chạy tới đó. Lúc này tên đeo mắt kính vẫn đang giả vờ như mình không biết gì. Hắn không chỉ chăm sóc cho mẹ người bị thương mà còn cử vệ sĩ đến canh gác không cho ai ra vào. Khi thấy đội 1 đến, hắn không muốn bị nghi ngờ nên đã đưa họ vào phòng bệnh. Tại đây Jong-han không do dự mà lập tức kết tội hắn. Lúc này tên đeo kính vẫn cứng đầu cho rằng Jong-han không có bằng chứng thì sẽ không làm được gì cả. Nào ngờ sau đó Sang-sun đã lấy ra một cái bình chứa rượu. Đây chính là bằng chứng họ đã tìm thấy ở hiện trường. Đó chính là loại rượu mà hắn ta cho những người còn lại uống. Nhìn thấy bình rượu, mặt tên đeo kính lập tức biến sắc rồi đuổi mọi người ra ngoài. Vì thân phận đặc biệt của nghi phạm nên đội 1 không thể xin lệnh bắt giữ ngay lúc này. Thế là Jong-han đành phải nhờ một sĩ quan giả làm bác sĩ thường xuyên kiểm tra tình hình của người còn sống. Tên đeo kính biết mình đang rơi vào nguy hiểm nên đã đi tìm sở trưởng muốn anh ta dọn đống rác mình đã tạo ra. Chuyện đã tới nước này nhưng hắn ta vẫn còn vô cùng đắc ý. Dù sở trưởng Beck đã đồng ý giúp hắn nhưng hắn vẫn nghênh ngang bảo anh ta vứt tàn thuốc giúp mình. Lần này sở trưởng Beck không nhịn nữa mà trực tiếp túm cổ áo rồi dạy cho hắn một bài học. Vì cả hai đã ngồi chung một chiếc thuyền nên hôm sau sở trưởng đã công bố kết thúc vụ án một cách chóng vánh. Họ đổ hết tội cho người tài xế xe tải rồi tuyên bố đây chỉ là một vụ án thông thường. Manh mối được tìm thấy trên xe cũng nghiễm nhiên được ông ta ỉm đi. Đội 1 ở đồn hay tin sở trưởng đã tổ chức họp báo thì lập tức triển khai kế hoạch tiếp theo. Lần này đội trưởng quyết định sẽ tóm luôn tên sở trưởng Beck, tống anh ta vào tò vì là đồng lõa với bọn công tử. Sau đó mọi người nhanh chóng tới bệnh viện kiểm tra tình hình. Người còn sống sót có dấu hiệu tỉnh lại nên tên đeo kính lập tức viện cớ để người thân của bệnh nhân về nhà. Sĩ quan được Jong-han cài cắm vào bệnh viện cũng phát hiện điều đó nên lập tức báo cho Jong-han hay. Thấy người thân rời khỏi bệnh viện, Jong-han biết tên đeo kính sẽ hành động nên nhanh chóng phổ biến biện pháp đối phó. Lúc này hai người họ đang trò chuyện trong phòng bệnh. Khi người sống sót nói mình đã biết chuyện diệt khẩu là do tên đeo kính làm thì hắn ta lập tức dùng gối muốn xử lý đồng phạm cuối cùng. Bên này Sang-sun cùng Ho Jong đã giả làm phóng viên để phân tán sự chú ý của vệ sĩ. Còn Jong-han và Gyeong-hwan thì lên sân thượng thả dây xuống để quan sát tình hình bên trong. Nào ngờ khi Jong-han thấy hung thủ đang cố tình hãm hại người sống sót thì dây treo bị rách. Theo quán tính, anh đã bị ngã từ trên cao xuống. May mắn là Gyeong-hwan đã dùng thân mình làm cầu nối giữa hai sợi dây để cứu Jong-han. Anh trèo lên trên rồi vào phòng nhân chứng cuối cùng bằng cửa sổ. Tiếp theo Jong-han hạ gục tên đeo kính rồi đeo còng vào tay hắn ta. Cuối cùng anh áp giải hắn ra khỏi phòng bệnh trước ánh nhìn ngạc nhiên của bọn vệ sĩ. Bên này sở trưởng Beck đã tới tìm bố của tên đeo kính. Ông ta hiện tại đang làm thứ trưởng của hội đồng quản trị cấp cao. Sở trưởng biết thứ trưởng hiện tại khó lòng giữ vị trí của mình vì nghi vấn buôn lậu nên mới dám tới đây thương lượng điều kiện với ông ta. Sở trưởng thông báo rằng con trai ông ta hiện đã bị bắt vì tội hãm hại người khác. Nếu muốn mọi chuyện được êm xuôi thì ông ta phải chấp nhận với điều kiện của sở trưởng Beck. Thì ra anh ta muốn xử lý nhân chứng cuối cùng để cậu ấy không thể ra tòa. Đổi lại thứ trưởng phải hợp tác với anh ta trong quá trình này và thỏa mãn mọi điều kiện được đặt ra. Lúc này vị trí của thứ trưởng đang bị lung lay như cây bay trong gió. Nếu chuyện con trai ông ta là kẻ thần kinh thích hãm hại người khác bị bại lộ thì chắc chắn rằng ông ta sẽ bị đá ra khỏi hội đồng ngay lập tức. Vì vậy thứ trưởng đành phải đồng ý với sở trưởng và giao mọi chuyện cho anh ta xử lý. Sau đó sở trưởng về đồn thì thấy một thành viên của đội 2 vội vàng chạy tới báo với anh ta chuyện tên đeo kính đã bị bắt. Thế là sở trưởng lập tức xông vào văn phòng đòi Jong-han chuyển nhượng vụ án này lại và đổi người thẩm vấn thành anh ta. Đương nhiên đội 1 sẽ không đồng ý với cái đề nghị ngớ ngẩn này. Trước áp lực của sở trưởng, đội 1 không chỉ không quan tâm tới lời nói của anh ta mà còn áp giải tên đeo kính vào trại giam. Ngay sau đó Jong-han còn không quên cảnh cáo sở trưởng rằng ngày tàn của anh ta đã sắp tới rồi. Chuyện hiện tại đội 1 cần đảm bảo là nhân chứng cuối cùng sẽ khai ra mọi chuyện. Thế là Jong-han và Sang-sun nhanh chóng tới bệnh viện thì đột nhiên được vệ sĩ chào đón một cách trịnh trọng. Sau đó mẹ của nhân chứng đã bước ra rồi nói lời xin lỗi với Jong-han một cách chân thành vì đã hiểu lầm cảnh sát. Lần này bà ấy muốn Jong-han có thể giúp mình trong việc bảo toàn tính mạng cho con trai. Thế là anh đã nhân cơ hội đấy để nhờ người mẹ cho mình vào phòng bệnh lấy lời khai từ nhân chứng. Cậu ta ban đầu không dám tiết lộ bất cứ điều gì vì sợ thứ trưởng sẽ trả thù. Jong-han nói nếu cậu không chịu khai thì thế nào cũng sẽ đối mặt với nguy hiểm lần nữa. Tên đeo kính đã dám tạo ra tai nạn xe và đột nhập vào phòng bệnh để diệt khẩu thì chắc chắn lần thứ 3 sẽ sớm xảy ra.
Điều này khiến nhân chứng cảm thấy có lý nên đành phải tiết lộ mọi chuyện để hung thủ sớm ngày bị bắt. Thì ra đêm đó 4 người bọn chúng đã cho bột mì vào người nạn nhân nhưng đột nhiên nó lại không có tác dụng. Vì nạn nhân tỉnh dậy chống trả nên tên đeo kính mới tức giận tra tấn cô ấy tới khi đi chầu Diêm Vương. Rõ ràng là 3 người còn lại đã nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc và ra sức khuyên ngăn. Nhưng với một con quái vật như tên đeo kính thì không gì có thể điều khiển hắn ta trong lúc nóng giận. Ngày xảy ra tai nạn 4 người bọn họ đã có chút tranh cãi với nhau. Tên đeo kính là người đã lấy rượu quý ra làm hòa nhưng lại không uống cùng mọi người mà về nhà trước. Đó là lý do vì sao vụ tai nạn kia xảy ra mà chỉ có 3 người bị thương. Dù đã khai toàn bộ nhưng nhân chứng vẫn không dám ra tòa vì sợ hãi quyền lực của nhà tên đeo kính. Jong Han biết mình không thể ép cậu ấy thêm được nữa nên đành rời đi. Mọi người đang tụ họp lại với nhau ở đồn thì Nancy chạy tới báo với họ đã có manh mối quan trọng. Thì ra cô đã nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân còn lại trong mấy ngày qua. Cuối cùng họ cũng đồng ý đến gặp Jong Han một lần. Thế là đội 1 tập trung ở tiệm sách của Hyeju để nói chuyện với họ. Khi anh muốn thuyết phục họ ra tòa làm chứng thì lập tức nhận phải sự từ chối. Kể từ khi sự việc xảy ra, đa số nạn nhân đều trở về quê của mình sống trong yên lặng. Họ không muốn đắc tội với những người có quyền lực nên không dám tiết lộ bất cứ điều gì. Jong Han hiểu và thông cảm cho mấy cô gái nên không ép họ thêm nữa. Đúng lúc này thì Hyeju bước tới với một lá thư. Thì ra mẹ của nạn nhân vừa ngỏm củ tỏi đã viết vài dòng gửi tới những cô gái còn lại. Thay vì thuyết phục họ làm nhân chứng cho vụ án của con gái mình, thì bà ấy lại bảo họ cứ quên mọi chuyện đau buồn đi và hãy sống thật tốt trong tương lai. Đọc được lá thư, mấy cô gái đều bật khóc nức nở vì cảm động. Họ đã cùng nhau làm việc và coi nhau như chị em trong nhà nên khi hay tin nạn nhân ngỏm củ tỏi họ không khỏi đau lòng. Lần này họ quyết định không yên lặng nữa mà đứng về phía công lý quyết chiến một trận với thế lực hùng mạnh kia. Jong Han rất vui khi nhận được sự đồng ý đứng ra làm chứng của những cô gái. Một trong những cô gái đã tiết lộ rằng mình từng đến đồn cảnh sát để báo án nhưng đã bị sở trưởng Beck ngăn lại và đe dọa. Nếu cô còn dám đến tố cáo lần nữa thì sẽ bị diệt khẩu ngay lập tức. Đó là lý do vì sao các cô gái ở đây lại sợ hãi việc cung cấp thông tin cho phía cảnh sát. Bên này sở trưởng Beck cũng đang gọi điện để thương lượng lại với thứ trưởng. Lần này anh ta thay đổi điều kiện và đòi ông ấy tới 100 triệu won. Chỉ cần thỏa mãn điều kiện này thì anh ta sẽ xử lý nhân chứng cuối cùng ngay lập tức rồi cao chạy xa bay sang nước ngoài. Chuyện này đã thật sự vượt quá tầm kiểm soát của thứ trưởng. Bề ngoài ông ta đồng ý nhưng sau lưng lại cử người đi xử lý sở trưởng Beck. Đội trưởng đội 1 đã gặp tên đeo kính đang bị bắt giam. Hắn ta nhân cơ hội đội trưởng đi vệ sinh để nhờ cảnh sát xung quanh cho mình gọi điện thoại. Thậm chí anh ta còn ném tiền ra ngoài coi như bố thí cho cuộc gọi. Thành viên của đội 2 vội vàng nhặt tiền rồi đưa điện thoại cho hắn. Điều kỳ lạ ở đây là lần này anh ta không nhận tiền mà còn gửi lại tên đeo kính. Đội trưởng vừa mới rời khỏi trại giam thì đã nhận được tin nhân chứng bị bắt cóc. Sĩ quan báo cáo với ông rằng ở hiện trường toàn bộ vệ sĩ đã bị hãm hại còn nhân chứng thì không thấy đâu. Đội trưởng vội vàng gọi tới tiệm sách để báo cho nhóm Jong Han biết. Sau khi nhận được tin khẩn họ lập tức lên đường hành động. Lúc này sĩ quan đã chạy theo chiếc xe bắt cóc nhân chứng. Anh ấy có nói với đội trưởng rằng sau khi tìm thấy vị trí mà bọn chúng dừng lại thì sẽ báo ngay. Vậy nên mọi người thấp thỏm chờ đợi tin tức từ sĩ quan. Khi chiếc xe kia dừng lại ở nhà thờ thì anh ấy lập tức báo cho họ biết. Sở trưởng Beck và cấp dưới của anh ta chính là người đã bắt cóc nhân chứng. Hiện tại họ đang vận chuyển cậu ấy vào trong nhà thờ mà không rõ mục đích là gì. Ngay khi nhận được tin, đội 1 lập tức lên đường tới địa điểm đã được xác định. Sở trưởng Beck sau khi đem nhân chứng trói lại thì ngồi trong nhà thờ như bao người khác. Đúng lúc anh ta cảm thấy lo lắng về cuộc hẹn thì có khoảng 10 người mặc áo đen đi vào. Họ không nói lời nào mà chĩa súng vào eo sở trưởng rồi bảo anh ta phải rời đi. Sở trưởng Beck lập tức chống trả lại bọn người đó khiến một vụ nổ súng xảy ra. Lúc này người của đội 1 đã kịp thời chạy tới nhà thờ. Sau khi nghe sĩ quan báo cáo tình hình thì đội trưởng đã xuất hiện. Bên cạnh ông ấy còn có thành viên của đội 2. Thì ra hai người họ muốn quay đầu là bờ nên đã đề nghị được hộ tống đội trưởng tới nhà thờ. Vì biết chân ông ấy không khỏe nên cần có thêm lực lượng giúp đỡ. Sau khi nắm được tình hình, mọi người nhanh chóng chạy vào trong để bắt nghi phạm. Ưu tiên hàng đầu của cảnh sát là sơ tán người dân để bảo đảm an toàn cho họ. Sở trưởng Beck đã nhân lúc tình hình hỗn loạn bắt một bà bầu làm con tin rồi rời khỏi đó. Cấp dưới của anh ta bên này thì đưa nhân chứng rời đi nhưng đã bị Sang Sun ngăn lại. Anh quyết định gỡ hết đạn trong súng rồi đấu một trận tay đôi với anh ta. Tiếc là sức lực của Sang Sun không phải là đối thủ của hắn nên rất nhanh anh đã bị hạ. Sang Sun không đứng dậy nổi sau cú va chạm. May mắn là Gyeong Hwan đã kịp thời đi tới với một cái ghế. Khoảnh khắc Gyeong Hwan chuẩn bị dùng còng tay khống chế hắn thì bất ngờ bị hắn đâm vào vai. Nhìn thấy đồng đội của mình bị thương, Sang Sun lập tức lấy lại sức mạnh vốn có. Nhanh như chớp anh đã leo lên trên người đối thủ rồi hạ hắn trong một nốt nhạc. Trong lúc chiến đấu anh cũng không quên thể hiện tuyệt kỹ cắn người của mình. Lúc này Jong Han vẫn đang vượt nắng thắng mưa say sưa đuổi theo sở trưởng Beck. Bị dồn vào đường cùng sở trưởng Beck đe dọa Jong Han phải bỏ súng xuống, nếu không muốn nhìn thấy ông ta xử lý người phụ nữ mang thai này. Nhìn thấy Ho Jong đang lấp ló ở gần đó, Jong Han liền giả vờ hợp tác với sở trưởng. Chỉ thấy anh ngoan ngoãn đặt súng xuống đất rồi nhẹ nhàng đá về phía ông ta. Khi sở trưởng Beck định cúi đầu xuống nhặt súng thì Ho Jong bất ngờ lao ra tấn công ông ta. Thế nhưng so với một cựu chiến binh của lực lượng đặc biệt thì sức mạnh của Ho Jong chỉ là mũi đốt inox mà thôi. Chớp mắt một cái, sở trưởng Beck đã kiểm soát được tình hình rồi thẳng tay bắn vào vai Jong Han. Sau đó ông ta lập tức chĩa mũi súng về phía Ho Jong.
Lúc này Jong Han đang bị thương nhưng vẫn cố gắng vực dậy đẩy mũi súng sang một hướng khác. Thấy Jong Han vẫn lì như trâu, Sở Trưởng Bích lập tức chĩa súng về phía anh đe dọa. Nhưng tiếc thay súng đã hết đạn, Sở Trưởng Bích chẳng thể tiễn Jong Han đi chầu trời. Không còn vũ khí trong tay, hai người bắt đầu đấu tay không với nhau. Sở Trưởng Bích nhẹ nhàng khống chế sức mạnh của Jong Han rồi dồn anh về phía chân tường. Mặc dù tay vẫn đánh không ngơi nghỉ nhưng cái miệng của cả hai cũng không quên nói bóng nói gió nhau. Cuộc chiến kéo dài chưa được bao lâu, Jong Han đã bị Sở Trưởng Bích đánh văng ra vài dặm. Lần này sẽ là cú đánh quyết định cho sự thành bại của vụ án. May mắn thay, Jong Han lại ngã ở gần nơi có súng. Anh lập tức nhặt súng lên uy hiếp Sở Trưởng Bích. Thấy đối thủ có súng trong tay, hắn ta vội vàng giơ hai tay lên đầu hàng. Thế nhưng thay vì nổ súng về phía hắn ta, Jong Han chỉ bắn một phát cảnh cáo. Thấy vậy, Sở Trưởng Bích liền bảo Jong Han hãy xử lý mình vì hắn không chịu đựng được cảm giác ngồi sau song sắt. Nhưng Jong Han nào dễ dàng buông tha cho Sở Trưởng Bích như vậy. Anh nhất định phải mang tên ác quỷ này ra tòa để đòi lại công lý cho người dân. Sở Trưởng Bích bị bắt, cấp dưới của hắn ta cũng nghiễm nhiên được đưa vào tòa. Xui xẻo nhất chắc có lẽ là tên đại gia đeo kính kia. Sau khi bị bắt, hắn được nhốt trong một phòng giam có nhiều nhân vật khét tiếng. Chỉ cần sai một ly thôi là cuộc đời hắn sẽ đi vài dặm. Vì có quá nhiều tội danh tàn ác nên Sở Trưởng Bích đã được tặng một vé đi chầu Diêm Vương. Sau khi được đăng tải lên khắp các mặt báo, vụ án đã tạo ra một cơn chấn động không hề nhẹ. Thấy đài phát thanh cũng phát về tin tức này, cả đội vui như bắt được vàng. Sau biết bao cố gắng, cuối cùng công lý đã giành được chiến thắng. Sau khi đạt được thành công nhất định, mọi người không ngừng tung hô Jong Han là người hùng của năm. Nhờ có sự cố gắng không ngừng nghỉ của anh thì công lý mới có cơ hội giành chiến thắng. Tiếng lành đồn xa, kể từ đó người dân Seoul không một ai là không biết Jong Han, một anh thanh tra tiếng tăm lẫy lừng tới từ đội 1. Sau khi tan làm, Jong Han tay xách nách mang tới cửa tiệm thăm vợ. Lúc này trên tay anh là biết bao món quà anh muốn tặng cho đứa con còn chưa chào đời của hai người. Mặc dù vụ án đã khép lại bằng một cái kết có hậu nhưng Jong Han vẫn không ngừng tự trách bản thân. Anh cảm thấy có lỗi vì đã không tống được thứ trưởng vào tòa. Có nằm mơ anh cũng không ngờ ông ta sẵn sàng vì tiền tài địa vị mà từ mặt con trai để vụ án không liên quan gì đến mình. Biết chồng đang rất buồn, Hye-ju đã tặng anh một chiếc áo khoác xem như là niềm an ủi nhỏ nhoi. Biết chồng mình mặc chiếc áo này vào sẽ rất ra dáng thanh tra nên Hye-ju đã phải tích góp tằn tiện để mua nó. Hye-ju biết kể cả Jong Han có bắt được biết bao tội phạm thì giới cầm quyền của Hàn Quốc vẫn sẽ ngang nhiên lộng hành. Thế nhưng những việc tốt anh làm cũng không phải vô nghĩa. Nhờ có sự cố gắng của Jong Han nên người dân mới có cái nhìn thiện cảm hơn với cảnh sát. Nghe Hye-ju an ủi, Jong Han cũng bớt đau lòng hơn phần nào. Sau chuỗi ngày vất vả chiến đấu với tội phạm, cuối cùng cả hai cũng có thời gian trao cho nhau một cái ôm nồng cháy. Thời gian cứ trôi và đội 1 vẫn cứ cùng nhau xử lý biết bao vụ án lớn nhỏ. Sau biết bao cố gắng, cuối cùng đội trưởng cũng được thăng chức lên thành sở trưởng. Cuối cùng sở cảnh sát cũng được đứng đầu bởi một người vừa có tâm vừa tầm. Ông cũng không quên điền Jong Han vào cái ghế đội trưởng hiện đang còn trống. Tập phim đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn quý cô chú anh chị đã xem hết video. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà yêu. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.